Xin chào tất cả các anh chị, xin chào tất cả các bạn ạ. Xin được chào đón tất cả chúng ta đến với chương trình ra mắt sản phẩm Unimate của Unicity Việt Nam buổi tối ngày hôm nay ạ. Tôi tên là Mai Lan, giám đốc marketing và sales của Unicity tại Việt Nam. Rất hân hạnh được chào đón tất cả các anh chị từ khắp mọi miền đất nước, như là chào đón tất cả các anh chị nhà phân phối, các thủ lĩnh đến từ các nước trong khu vực ạ. Mai Lan nhìn thấy trong phòng Zoom của tất cả chúng ta có rất là nhiều anh chị, đúng không ạ? Cảm ơn các anh chị đã dành thời gian cho buổi tối ngày hôm nay. Và để mở đầu cho cái chương trình vô cùng tuyệt vời của chúng ta thì Mai Lan xin trân trọng giới thiệu một người vô cùng đặc biệt đối với Unicity Việt Nam chúng ta. Ông là người đã đồng hành cùng với chúng ta từ những cái ngày đầu tiên, đã cùng với chúng ta xây dựng cái thị trường Unicity tại Việt Nam này. Và ông cũng là người hiểu rất rõ rằng mỗi một nhà phân phối, mỗi một khách hàng, mỗi một leader của chúng ta thì đã nỗ lực như thế nào cùng với Unicity chúng tôi trong cái sứ mệnh Make Life Better. Và trong cái chương trình buổi tối ngày hôm nay thì mặc dù ở cái nơi mà ông đang ở đấy là Hàn Quốc thì rất là muộn rồi, thế nhưng khi Mai Lan nói rằng là chúng tôi rất muốn là ông sẽ tham dự chương trình này và ông đã sẵn lòng để tham dự cùng với chúng ta. Và Mai Lan mong muốn chúng ta cùng chào đón Chủ tịch toàn cầu của Unicity International, ông Christopher Kim. Welcome, Mr. Christopher. Hello, everyone. Tất cả các bạn ạ. Wow, it's so good to be with you today. Buổi tối ngày hôm nay tôi rất là vui được gặp tất cả các bạn ạ. And welcome to each of you to our very special meeting tonight. Và cũng xin được chào đón tất cả các bạn đến với một cái chương trình vô cùng đặc biệt buổi tối ngày hôm nay. Not only I'm so excited to just see you, but also I'm very excited right now because of tonight you will see very special things during this meeting. Và cái việc là tôi vô cùng hào hứng không chỉ là bởi vì tôi được gặp tất cả các bạn, mà còn bởi vì buổi tối ngày hôm nay chúng ta sẽ được chào đón một cái điều vô cùng đặc biệt ạ. But before we go further, I want to express my deepest gratitude and appreciation for your great efforts in month of July. Và trước khi mà chúng ta bắt đầu những các cái phần chia sẻ thông tin vô cùng tuyệt vời buổi tối ngày hôm nay, tôi muốn xin được cảm ơn tất cả các bạn, bởi vì sao ạ? Các bạn đã có một cái tháng 7 vô cùng là tuyệt vời, cái nỗ lực của các bạn vô cùng là tuyệt vời ạ. Did you know that we or you, Unicity Vietnam, we set the record high in the history of Unicity Vietnam last month? Và tôi không biết rằng là các bạn có biết không, thế nhưng Unicity Việt Nam, tất cả các bạn, chúng ta đã cùng nhau tạo nên một cái kỷ lục mới cho Unicity tại thị trường Việt Nam. Not only Unicity Vietnam is growing and growing and growing in every single month, last 8 months, but July was the highest, the biggest month. Và không chỉ là trong suốt 8 tháng vừa qua, mỗi một tháng thì chúng ta lại lại có một cái sự gia tăng vô cùng là tuyệt vời. Mà cái tháng 7 vừa rồi nó còn là cái tháng mà chúng ta đạt cái mức doanh số cao nhất trong lịch sử của Unicity tại cái thị trường này ạ. So again, all our PCM Diamonds and PCM members, thank you so much for your great leadership. Và một lần nữa thì tôi muốn nói rằng là xin cảm ơn tất cả các anh chị Diamond, tất cả các anh chị PCM. Cảm ơn cái tinh thần thủ lĩnh và cái sự dẫn dắt của các anh chị. And thank each of you for your faith in Unicity, your faith in your leaders and systems, and faith in yourself. Và tôi cũng muốn xin dành lời cảm ơn mỗi một người trong số các anh chị, bởi vì chúng ta đã có một cái niềm tin vào Unicity, vào cái người thủ lĩnh dẫn dắt của các anh chị, cũng như là chúng ta đã có một cái niềm tin vào chính bản thân chúng ta. The greatest thing right now, so far in August, you are better than same time in last month in July. Và một cái điều tuyệt vời nữa đó là gì ạ? Cho đến cùng cái thời điểm này của tháng 8 thì các anh chị lại còn đang vượt cả cái thời gian cùng thời điểm này của tháng 7 nữa cơ. Now, some of you know then that owner of this company, your leader, Mr. Stuart Hughes, he came back. Và các anh chị chắc cũng đã được biết rằng người chủ của công ty chúng ta, một người thủ lĩnh vô cùng tuyệt
vời đó là gì ạ? Ông đã quay trở lại với lại cái công việc kinh doanh này, ông Steve Hughes, ông đã quay lại. And you will see him pretty soon here. Và tôi chắc chắn rằng các anh chị sẽ sớm được gặp ông ấy thôi ạ. I was talking to the other day. He says, boy, our friends and leaders in Vietnam just surprised me. Và ngày hôm vừa rồi khi mà tôi nói chuyện cùng với ông ấy, thì ông ấy có nói với tôi rằng trời ơi, tất cả các thủ lĩnh ở Việt Nam, tất cả các anh chị nhà phân phối và khách hàng ở Việt Nam thực sự đã khiến cho tôi cảm thấy vô cùng kinh ngạc. And he asked me, how do I feel about the future of Vietnam, Unicity? Và ông ấy có hỏi tôi rằng tôi cảm thấy như thế nào về cái tương lai của Unicity ở tại Việt Nam. I told my boss, the future of Unicity in Vietnam is unlimited. We just don't know. They will be so big and so fast. Và tôi có nói với ông ấy rằng thưa sếp, cái tiềm năng của chúng ta ở thị trường Việt Nam nó sẽ là vô hạn. Và chúng ta chưa thể nào hình dung được nổi cái thị trường này nó sẽ có thể lớn mạnh đến như thế nào, nó có thể vững mạnh đến như thế nào. And we already see your August so far is faster and bigger than even the highest month that you had in July. Và cho đến bây giờ thì chúng ta cũng đã nhìn thấy rằng tại cái thời điểm này của tháng 8, chúng ta cũng đã vượt qua được cùng cái thời điểm này của cái tháng 7. Cái tháng mà lúc nãy chúng ta nói rằng gì ạ? Nó là cái tháng cao kỷ lục nhất trong lịch sử của chúng ta. So tonight, the fire we have, we call Unicity in Vietnam fire, right? The fire is big right now. Và buổi tối ngày hôm nay, cái ngày hôm nay chúng ta gọi rằng là gì ạ? Cái ngọn lửa của Unicity Việt Nam, đúng không ạ? Chúng ta đang nhìn thấy cái ngọn lửa của Unicity Việt Nam chúng ta đang hừng hực cháy. Now we want to pour the fuel to the fire. Và chúng tôi chỉ đang muốn là gì ạ? Đổ thêm dầu, đúng không ạ? Đổ thêm nhiên liệu vào trong cái ngọn lửa đang hừng hực cháy đó nữa. It's like a gasoline, right? And the fire will be just like exploding. Và vì có thêm nhiên liệu cho nên chúng ta chắc chắn rằng là cái gì ạ? Cái ngọn lửa đấy nó sẽ bùng cháy và nó sẽ gì ạ? Lớn hơn nữa. The product name, the new product we're about to launch tonight is we call Unimate Fuel. Và cái sản phẩm mà buổi tối ngày hôm nay chúng ta sẽ cho ra mắt đó là gì ạ? Một cái sản phẩm có tên gọi là gì ạ? Unimate Fuel. Fuel ở đây nó có nghĩa là gì ạ? Nguồn nguyên liệu, đúng không ạ? Nguồn nhiên liệu. Right? For this special purpose, we have even Dr. Lucas Grant. He is the member of our science team. Hi, Dr. Grant. Và vì cái lý do đó cho nên là buổi tối ngày hôm nay chúng tôi cũng đã mời một cái vị khách mời vô cùng đặc biệt là ông gì ạ? Tiến sĩ Lucas Grant. Ông là gì ạ? Một trong những thành viên của Hội đồng khoa học của Unicity. He will share with you his professional knowledge and experience with this product called Unimate Fuel. Và ông cũng sẽ là người chia sẻ với tất cả chúng ta cái thông tin, một cái nền tảng khoa học ẩn chứa đằng sau cái sản phẩm có tên gọi là Unimate Fuel này. Not only you're getting a new product today or tonight, but also this shows the Unicity. We are a science background company. Và không chỉ là các bạn sẽ có một cái cơ hội để được nghe những cái thông tin về một cái sản phẩm, mà các bạn sẽ còn được thấy rằng Unicity là một cái công ty dựa trên nền tảng khoa học. This shows Unicity is a continually focus, research and develop and improve the better products for you and me. Và cái điều này nó cũng chứng tỏ rằng Unicity vẫn ngày đêm tiếp tục nâng cấp, cải thiện cái sản phẩm để tạo ra những cái sản phẩm tuyệt vời hơn nữa cho các bạn, cho tôi và cho tất cả chúng ta. As you know, that I am traveling and meeting with all the leaders and distributors in Unicity. Và các bạn biết rằng với cái cương vị của mình thì tôi đi khắp nơi trên thế giới, tôi gặp gỡ rất nhiều những nhà phân phối, những khách hàng và thủ lĩnh của chúng ta. I noticed one common thing from all our very successful global leaders in Unicity. Và tôi nhận ra có một cái điểm chung của tất cả những thủ lĩnh thành công của Unicity trên toàn cầu. The common thing is those
global successful leaders in Unicity never miss the opportunity to grow. Đó là gì ạ? Tất cả những cái thủ lĩnh thành công của những người thủ lĩnh thành công của Unicity trên toàn cầu, họ chưa bao giờ bỏ qua bất kỳ một cái cơ hội nào để có thể trở nên thành công hơn nữa. They make sure that they take advantage of the opportunity for the recognitions and conventions. Và họ luôn luôn đảm bảo một cái việc rằng là gì ạ? Họ đón nhận tất cả những các cái cơ hội, họ tận dụng tất cả các cái cơ hội để có thể gì ạ? Được công nhận và được tưởng thưởng và được tham dự tất cả các event. And also, second, they always take advantage when Unicity launching new products. Và một cái điều nữa mà họ cũng đều tận dụng đó là gì ạ? Là họ sẽ tận dụng bất kỳ một cái cơ hội nào khi mà Unicity ra mắt một cái sản phẩm mới. Oh, I remember when we launched Unimate Fear in Korea last year. You know what our global leaders, global ambassador, Mr. Jeannie Park and Loyal Crown Diamonds, Miju Park, Young done? Và tôi vẫn còn nhớ, tôi không thể nào quên được cái thời điểm mà chúng ta launching một cái sản phẩm mới, đấy là gì ạ? Unimate Fuel ở tại Hàn Quốc vào cái chương trình GIC năm ngoái. Tôi vẫn còn nhớ rằng là Global Ambassador của chúng ta, ông Park Jin Hee, rồi Royal Crown Diamond của chúng ta, họ đã tận dụng cái cơ hội đó như thế nào? They worked very close with our science team, our scientists, and they help their people to make a life better with a new product called Unimate Fuel. Và lúc đó thì họ đã làm việc vô cùng chặt chẽ cùng với công ty, cùng với đội ngũ những nhà khoa học của công ty để gì ạ? Để hỗ trợ cho cái đội nhóm của mình để cùng make life better với cái sản phẩm Unimate Fuel này. When we launched Unimate Fuel in Korea, we saw that month that there's so many diamonds came out. Và khi mà chúng tôi ra mắt cái sản phẩm Unimate Fuel này ở tại Hàn Quốc thì vào đúng cái tháng đó chúng tôi có rất nhiều những diamond mới. Yes, the ranks are important in our business in Unicity, but more important thing I saw, they share this great product with so many people to make their life better for sure. Và đương nhiên rằng ở Unicity chúng ta thì cái việc chúng ta đạt cái danh hiệu nào nó cũng vô cùng quan trọng. Nhưng cái điều quan trọng và tuyệt vời hơn tôi nhìn thấy đó là gì ạ? Họ đã sử dụng những các cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời để chia sẻ với tất cả mọi người, để gì ạ? Để giúp cho cái cuộc sống của mọi người xung quanh họ trở nên tốt hơn. Tonight you hear from Dr. Grant, who is our scientist, knows our product very well. Buổi tối ngày hôm nay thì các anh chị sẽ có cái cơ hội được nghe từ tiến sĩ Lucas Grant. Ông là một trong những nhà khoa học của Unicity và ông hiểu cái sản phẩm của chúng ta vô cùng rõ ràng. And you will have opportunity to see this Unimate Fuel to make people's life better. Và các anh chị cũng sẽ có một cái cơ hội để xem rằng cái sản phẩm Unimate Fuel này nó sẽ khiến cho cuộc sống của chúng ta và những người xung quanh chúng ta trở nên tốt đẹp hơn như thế nào. I want to ask a question to you. Và tôi muốn hỏi các anh chị một cái câu hỏi. You will get the knowledge, the scientific knowledge from Dr. Grant about fuel. Các anh chị nhận được những các cái thông tin, những các cái kiến thức một cách hoàn toàn khoa học từ tiến sĩ Grant. And you're having a product called new product, Unimate Fuel. Và các anh chị có trong tay một cái sản phẩm mới, một cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời có tên gọi là Unimate Fuel. With these two great informations and product, what are you going to do? Và với những các cái thông tin vô cùng tuyệt vời, với những cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời này, thì cái câu hỏi của tôi dành cho các anh chị là các anh chị sẽ sử dụng nó như thế nào? Các anh chị sẽ làm gì với nó? You have to make a decision tonight, after this meeting, after Dr. Grant's training and lecture. You have to make a decision what you are going to do with his knowledge that he shared with you and this great product. Either make your life better or not.
Và các anh chị phải đưa ra cho mình một cái quyết định ngay buổi tối ngày hôm nay. Sau khi các anh chị nghe cái phần chia sẻ, nghe cái bài giảng của tiến sĩ Lucas Grant, các anh chị sẽ phải tự đưa ra cho mình một cái quyết định rằng các anh chị sẽ sử dụng cái kiến thức đó, các anh chị sẽ sử dụng cái sản phẩm đó để make life better, để làm cho cuộc sống của mình trở nên tốt đẹp hơn như thế nào, để làm cho cuộc sống của những người xung quanh mình trở nên tốt đẹp hơn như thế nào. Tonight will be the night it will change your life. Và tôi nghĩ rằng buổi tối ngày hôm nay sẽ là một cái buổi tối mà nó thay đổi cái cuộc đời của các anh chị. If you make a decision tonight, then you will take this opportunity, take this advantage, like all the successful and great global leaders in Unicity, and then you will live your dream someday. Và nếu như buổi tối ngày hôm nay các anh chị đưa ra một cái quyết định rằng các anh chị sẽ đón nhận cái cơ hội này, các anh chị sẽ sử dụng cái cơ hội này giống như rất nhiều những thủ lĩnh thành công khác của chúng tôi đã sử dụng. Các anh chị hãy tận dụng cái cơ hội này để các anh chị có thể làm cho cuộc sống của mình trở nên tốt đẹp hơn, làm cho cuộc sống của những người xung quanh mình trở nên tốt đẹp hơn. Thì tôi tin chắc một điều rằng các anh chị sẽ sống một cái cuộc sống trong mơ của mình. Once more, thank you so much for your time tonight. And you will never regret that the time you spent tonight with Dr. Grant and Ms. Lamai and your leaders for the new, awesome, excellent protocol, Unimate Fear. Và một lần nữa, một cái điều cuối cùng mà tôi muốn chia sẻ với các anh chị đó là gì ạ? Cảm ơn các anh chị đã dành cái thời gian buổi tối ngày hôm nay. Tôi biết chắc một điều rằng các anh chị sẽ không bao giờ cảm thấy hối tiếc vì chúng ta đã dành thời gian cùng với tiến sĩ Lucas Grant, cùng với chị Mai Lan, cùng với tất cả các thủ lĩnh của các anh chị, và các anh chị sẽ được nghe những cái thông tin và được biết một cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời có tên gọi là Unimate Fuel. I cannot wait to see you setting another highest month in the history of Unicity Vietnam. Và tôi không thể nào ngừng được cái việc nghĩ rằng chắc chắn cái tháng này lại là một cái tháng nữa các anh chị sẽ lại vượt qua chính cái kỷ lục của mình để tạo nên một cái kỷ lục mới cho Unicity ở tại Việt Nam. In this month, August. Vào cái tháng này, tháng 8 này ạ. With the Unimate Fuel. Với cái sản phẩm có tên gọi là Unimate Fuel. Thank you very much. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn tất cả các anh chị rất là nhiều. Xin cảm ơn tất cả các anh chị. Thank you, Mr. Christopher Kim. Thank you very much. Thank you. Dr. Grant, have a good time today. Thank you. Vâng, và như tất cả các anh chị thì đã biết rồi đúng không ạ? Unicity là một cái công ty dẫn đầu thế giới về sức khỏe chuyển hóa. Và tại Unicity thì chúng ta có cái nền tảng nghiên cứu khoa học của chúng tôi thì có bao gồm 4 cái phần. Thứ nhất đó là nghiên cứu và phát triển sản phẩm. Thứ hai là đảm bảo cái chất lượng sản phẩm của chúng ta được đi ra đến với tất cả những thành viên của Unicity, các khách hàng và các nhà phân phối. Cái thứ ba của Unicity đó chính là cái bộ phận pháp chế của chúng tôi, bộ phận đăng ký sản phẩm của chúng tôi, đảm bảo rằng tất cả các sản phẩm khi mà đến với bất kỳ một cái thị trường nào trên thế giới thì cũng có cùng một cái chất lượng cũng như là cùng một cái một cái tương đồng ở tất cả các thị trường với nhau. Và cái điều thứ tư khiến cho khoa học của Unicity vô cùng nổi bật đó chính là hội đồng khoa học và ban cố vấn khoa học của Unicity. Và ngày hôm nay, buổi tối ngày hôm nay thì chúng ta sẽ được vô cùng hân hạnh được chào đón một cái thành viên của ban khoa học cũng như là hội đồng cố vấn khoa học của Unicity. Và trước khi mà chúng ta đến với cái phần chia sẻ của ông thì Mai Lan xin mời chúng ta hãy cùng xem một cái đoạn video ngắn về cái sản phẩm mà ngày hôm nay chúng ta đã được nghe thông tin được không ạ? Vâng, xin các bạn phòng máy cho cái video về Unimate Fuel lên được không ạ? Vâng,
Và để giúp cho chúng ta hiểu rõ được những các cái thông tin vô cùng tuyệt vời về cái sản phẩm Unimate Fuel này, một cái sản phẩm mà từ khi ra mắt ở tại GMIC Hàn Quốc năm 2019 thì nó đã trở thành một cái sản phẩm vô cùng được yêu thích, vô cùng được ưa chuộng, và giống như ông Christopher Kim vừa mới chia sẻ thì nó đã có rất là nhiều thủ lĩnh tận dụng cái cơ hội của ra mắt cái sản phẩm này để trở thành diamond ở tại thị trường Hàn Quốc và những các cái thị trường khác ở trên thế giới. Và Melan xin chúng ta hãy cùng chào đón tiến sĩ Lucas Grant, người sẽ chia sẻ với tất cả chúng ta những cái thông tin về sản phẩm vô cùng tuyệt vời buổi tối ngày hôm nay. So welcome Dr. Lucas Grant. Hello. Thank you, Lamai, for having me tonight. It's great to be here with you this evening. Vâng, xin chào tất cả các bạn. Xin cảm ơn chị Mai Lan đã giới thiệu tôi đến với các bạn vào buổi tối ngày hôm nay ạ. And so much for having me to launch this fabulous product, Unimate Fuel, and welcome it to Vietnam. Và tôi thực sự rất là hân hạnh được giới thiệu một cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời, đó là Unimate Fuel đến với thị trường Việt Nam của các bạn. I know you will all love this fabulous product. And Christopher Kim actually talked a lot about this. And we probably actually have a lot of viewers tonight who have actually already tried this great product and had this awesome opportunity to taste it. Và tôi chắc rằng cái sản phẩm này là một cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời, giống như là ông Christopher Kim đã chia sẻ với các bạn. Và tôi cũng mong muốn rằng những các cái thông tin mà tôi chia sẻ buổi tối ngày hôm nay có thể giúp các bạn hiểu rõ hơn về cái sản phẩm này. So I've been invited to have this fabulous opportunity to really introduce you to some great information about Unimate Fuel and how it can really be part of optimizing your metabolic health goals. Và tôi cũng rất là hân hạnh được là một cái người mà chia sẻ đến với tất cả các anh chị và các bạn cái thông tin về cái sản phẩm này, về cái việc cái sản phẩm này nó hỗ trợ cho chúng ta trong cái sức khỏe chuyển hóa như thế nào, để tạo một cái sự linh hoạt trong cái sức khỏe chuyển hóa của chúng ta như thế nào. And of course, you all know that at Unicity, we're very passionate about developing innovative products that really help to maintain that proper metabolic function. But these are also easy to use and taste amazing. And this Unimate Fuel tonight is absolutely no exception. Và giống như chúng ta đều đã biết rằng ở tại Unicity thì cái niềm đam mê của chúng tôi đó là gì ạ? Cho ra đời những các cái sản phẩm mới dựa trên những các cái nền tảng khoa học mà giúp hỗ trợ chúng ta trong cái sức khỏe chuyển hóa. Và tôi phải nói rằng Unimate là một trong những các cái sản phẩm mà nằm trong cái bộ để có thể hỗ trợ cho chúng ta có cái sức khỏe chuyển hóa tốt hơn. So when we actually think about metabolic health, we probably don't stop and think that our mood is actually a factor and our mental focus is so central to this health aspect of metabolic health. Và khi mà chúng ta nói đến cái sức khỏe chuyển hóa thì có lẽ là rất ít người trong số chúng ta lại hình dung được rằng là cái cảm xúc của chúng ta, những các cái trạng thái tinh thần của chúng ta nó lại liên quan mật thiết đến cái việc cái sức khỏe chuyển hóa của chúng ta như thế nào. And this is because when you feel good, you will actually be better motivated to continue with your metabolic health goals. But I also want you to feel energetic and healthy to improve your mood also. So it's actually a very important two-way street between how you're feeling and your health goals. Và các bạn biết rằng giống như tôi vừa mới nói, có một cái sự liên kết vô cùng mật thiết giữa cái việc là cái trạng thái của chúng ta như thế nào. Chúng ta sẽ luôn luôn có một cái trạng thái tốt, có một cái cảm xúc tốt khi mà chúng ta cảm thấy khỏe, cơ thể của chúng ta khỏe và cái sức khỏe chuyển hóa của chúng ta cũng khỏe. Và tôi phải nói rằng nếu như chúng ta có những các cái sản phẩm để giúp cho chúng ta hỗ trợ cái sức khỏe chuyển hóa thì nó đồng thời cũng tạo ra cho chúng ta một cái trạng thái tinh thần vô cùng là tuyệt vời. And this is why I love Unimate Fuel so much, because of the improved cognitive balance that will actually help to support you with improved mood. And this is one of my favorite aspects of Unimate Fuel. Và đó là cái lý do tại sao mà tôi vô cùng yêu thích cái sản phẩm Unimate Fuel này. Bởi vì giống như tôi vừa nói, nó giúp cho chúng ta gia tăng cái nhận thức của não bộ chúng ta, giúp cho chúng ta có một cái não bộ khỏe. Và vì cái việc đó cho nên là nó cũng gia tăng cái cảm xúc của chúng ta nữa. And Christopher Kim actually mentioned Mr. Stuart Hughes tonight. And of course, I like to talk about one of his great quotes, but I think really fits well with Unimate Fuel. And that's the fact that it's the mindset over, it's more important than the skill set.
Và giống như hôm nay thì ông Christopher Kim có nói đến việc là ông Steve Hughes, chủ của công ty chúng ta đã quay trở lại. Và tôi muốn chia sẻ đến các anh chị một cái điều vô cùng nhỏ, đó là gì ạ? Khi mà tôi được nghe cái câu chuyện của ông ấy nói về cái việc là gì ạ? Giữa các cái kỹ năng, tức là skill set và mindset, thì nó có một cái sự liên quan mật thiết như thế nào? Cái tức là gì ạ? Cái kỹ năng và cái tư duy nó liên quan mật thiết với nhau như thế nào? And the reason I really think about mindset being more important than the actual physical endurance of our bodies is it's really about how we feel, is how well we will continue with our metabolic health goals. Và khi mà tôi càng nghĩ đến cái việc rằng cái mindset, cái tư duy của chúng ta nó quan trọng như thế nào, thì tôi lại nghĩ đến cái việc rằng là nó quan trọng như thế nào đối với cái sức khỏe thể chất của chúng ta. Bởi vì nếu như chúng ta không có một cái trạng thái tinh thần tốt thì có nghĩa là gì ạ? Đồng nghĩa với việc chúng ta không có một cái sức khỏe chuyển hóa tốt. And this is because good metabolic health actually starts in the brain. So we're actually literally starting at the top. Và chúng ta biết rằng cái sức khỏe chuyển hóa thì nó bắt đầu từ não bộ. Và giống như là tôi đã chia sẻ, đúng không ạ? Nó bắt đầu từ trên gì ạ? Từ trên đầu của chúng ta đi xuống. So when we talk about this balance in the brain, we're thinking about this concept. You can think of this as this constant fluctuation of different cellular reactions that help us and change the way we feel. Và khi mà chúng ta nói đến cái sự cân bằng của não bộ, đó là chúng ta nói đến việc rằng là có rất nhiều những các cái phản ứng hóa học, có rất là nhiều những các cái thứ mà diễn ra ở trong đầu của chúng ta, khiến cho gì ạ? Khiến cho cái não bộ của chúng ta được hoạt động theo một cái cách hoàn toàn đúng. And diet is actually a very significant component of this. And this is because it is the source of many of these important nutrients that our brain uses and requires. Và chúng ta biết rằng là để cho chúng ta có thể duy trì một cái sức khỏe của não bộ, một cái sự cân bằng của não bộ, thì có rất là nhiều thứ mà cái não của chúng ta cần thiết để gì ạ? Để giữ cái trạng thái đó. So you can actually think about if the brain is actually out of balance, you might feel a bit down or a bit lethargic, and you'll have decreased productivity, and you aren't going to be as focused to complete those very important tasks in your daily life. Và chúng ta biết rằng là nếu như cái não bộ của chúng ta khi mà nó mất cân bằng thì chúng ta sẽ rơi vào cái trạng thái là gì ạ? Tinh thần của chúng ta sẽ bị đi xuống này, rồi chúng ta sẽ cảm thấy rằng là gì ạ? Mình làm việc kém hiệu quả, rồi có rất là nhiều khi chúng ta sẽ cảm thấy rằng là cả một cái ngày làm việc của chúng ta nó không có một cái chút cảm hứng hay là một chút hiệu quả nào cả. So you might have actually experienced this in your with your recent events in your daily life, where if we have a particularly bad meal and you feel a bit off in the way you feel, and this can last for a few days. I know I've experienced this a bit in lockdown with the increased intake of takeaway food that we get delivered to our homes. Và các bạn tôi lấy ví dụ như này, các bạn hãy nghĩ đến cái việc là gì ạ? Ví dụ như chúng ta ăn một cái bữa ăn nào đó mà chúng ta không cảm thấy rằng đấy là một cái bữa ăn lành mạnh, và chúng ta cảm thấy rằng đấy là cái bữa ăn nó không ngon chẳng hạn. Cái cảm giác đó, những cái thứ đó nó sẽ đi cho viện suốt với chúng ta gì ạ? Trong vòng mấy ngày liền, đúng không ạ? But when your brain is actually in balance, you have this improved focus and greater productivity. You have this passion and desire to complete your goals. Và khi mà các bạn cái não bộ của chúng ta ở trong cái trạng thái được cân bằng thì chúng ta thấy rằng là gì ạ? Mọi thứ nó đều có cái sự khả tính, và chúng ta thấy rằng là gì ạ? Chúng ta cái vẻ bên ngoài của chúng ta, cái diện mạo của chúng ta, cũng như là cái tính gọi là tính hiệu quả của chúng ta, nó sẽ được gia tăng rất là nhiều. And this actually ties into our endurance and our stamina and our overall metabolic health, really supporting our life and health choices. Và chúng ta biết rằng là cái sự bền, những các cái sự dẻo dai mà chúng ta cũng cần có cho cái cơ thể của chúng ta để gì ạ? Chúng ta có một cái sức khỏe chuyển hóa tốt, và gì ạ? Cho chúng ta có một cái cuộc sống vô cùng là khỏe mạnh nữa. So Unimate feels it's great to help you to achieve those metabolic health goals, because improved cognitive function, as I mentioned, will actually help you to feel more energized and have the vitality to perform your exercise and life goals.
Và như vậy thì tôi hoàn toàn có thể nói rằng cái sản phẩm Unimate Fuel này nó sẽ giúp cho chúng ta có một cái sức khỏe chuyển hóa tốt hơn, và nó sẽ gì ạ? Vừa gia tăng cái sức khỏe, cái sự tập trung, cái nhận thức cũng như là cái sức khỏe não bộ của chúng ta. Nó lại vừa giúp cho cơ thể của chúng ta có một cái sức bền để nó có thể gì ạ? Đạt được đến cái sức khỏe chuyển hóa mong muốn của chúng ta. And this is really why Unimate Fuel is such an incredible product. It combines that powerful yerba mate extract from Unimate with this fuel that keeps you going with the endurance that you need. Và đó là cái lý do tại sao mà cái sản phẩm Unimate Fuel này nó có cái nguồn gốc, có cái thành phần từ gì ạ? Từ cái lá yerba mate, đúng không ạ? Và nó giúp cho chúng ta cung cấp cho chúng ta tất cả những các cái hoạt chất sinh học mà chúng ta mong muốn để có thể có được tất cả những các cái chức năng nhận thức của não bộ cũng như cái sức bền mà tôi vừa mới chia sẻ với các bạn phía bên trên. So Unimate Fuel will actually help to maintain that real endurance and that peak physical performance. Và tôi cũng vừa nói rồi, cái sản phẩm Unimate Fuel này nó còn giúp cho chúng ta gì ạ? Gia tăng cái sức bền để giúp cho cơ thể của chúng ta gì ạ? Có được cái sự dẻo dai hơn. So it does this by providing the right fuels, and we'll talk a lot more about those tonight, that keep your body running at optimal performance and making you strive longer in your day. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu thông tin, sẽ cùng nghe chia sẻ với nhau về cái việc tại sao cái sản phẩm này có tên gọi là Fuel, và nó thực sự là một cái nhiên liệu như thế nào cho chúng ta sử dụng hàng ngày để giúp chúng ta có một cái ngày hoàn hảo hơn, có một cái cuộc sống thực sự tốt hơn. But it also combines that with those impressive cognitive benefits of Unimate, which I really love about this product. Và giống như tôi đã nói, cái sản phẩm này nó có chứa mate, đúng không ạ? Và đó là một trong những các cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời mà tôi vô cùng yêu thích. Because as we all know, and we love here at Unicity, that metabolic health is actually one of the most important parts of human physiology. And this is because it allows the body to really perform at that peak performance. Và ở tại Unicity thì chúng ta biết đến cái khái niệm về gì ạ? Sức khỏe chuyển hóa, và đó là cái lý do tại sao mà chúng ta cần một cái sức khỏe chuyển hóa cân bằng để cái cơ thể của chúng ta có thể đạt được đến cái trạng thái tốt nhất của mình. Because when we actually stop to think about metabolic health, it's very important to remember that our bodies have this extraordinary ability to adapt to a variety of conditions. Và khi mà chúng ta nói đến cái sức khỏe chuyển hóa thì có một cái điều mà chúng ta cần phải nhớ rất là rõ, đó là gì ạ? Đó là cái cơ thể của chúng ta nó được sinh ra một cách hoàn toàn tự nhiên để nó có thể gì ạ? Thích nghi, điều chỉnh với rất nhiều những các cái môi trường sống cũng như là cái khả năng sống khác nhau. So our bodies are actually designed to survive these times of experience, when we experience times of famine and times when we have resources in plenty. Và chúng ta phải hiểu rằng theo như tôi nói, cái cơ thể của chúng ta nó được kiến tạo để gì ạ? Có thể chịu đựng được cả những cái khoảng thời gian mà chúng ta gì ạ? Nhịn, đúng ạ, chúng ta không ăn, và cả những cái khoảng thời gian mà gì ạ? Chúng ta có rất là dồi dào những các cái gì ạ? Những các cái nguồn năng lượng mà chúng ta dung nạp vào cơ thể của mình. So when we have times of excess food, our bodies are actually adapted to store this excess energy as fat. And then in times of famine, we can really rely on this storage and use this fat for energy. Và giống như là tôi đã nói, khi mà chúng ta có một cái nguồn thức ăn dồi dào cung cấp vào trong cơ thể của chúng ta, một cái nguồn gọi là đồ ăn dồi dào, thì đó là cái lúc mà cơ thể của chúng ta nó sẽ sử dụng những các cái năng lượng từ cái đồ ăn đó, đồng thời gì ạ? Nó sẽ dự trữ cái chất béo để gì ạ? Trong những cái lúc mà chúng ta nhịn ăn hoặc chúng ta không ăn thì nó sử dụng những các cái chất béo đó để tạo ra năng lượng cho cơ thể. So of course, as I mentioned, we have this ability to switch from using both carbohydrates for energy and also fat for energy. And we call this ability to switch between the use of these two macronutrients metabolic flexibility. Và giống như tôi vừa mới mô tả cho tất cả chúng ta, cơ thể của chúng ta thì nó được thiết kế để gì ạ? Có thể sử dụng cả cái tinh bột, cả đường lẫn chất béo để làm năng lượng. Và cái khả năng để chuyển đổi giữa cái việc sử dụng hai cái nguồn năng lượng này nó được gọi là cái sự linh hoạt để trao đổi chất.
But there's actually a lot of pressures on us at the moment, and poor lifestyle factors have actually changed the way our body is flexible in the use of carbohydrates and fats. Thế nhưng mà cái cơ thể của chúng ta lại cũng có những các cái chịu những các cái sự ảnh hưởng khác nhau về cái việc nó sẽ sử dụng cái nguồn năng lượng nào để tạo ra nó sẽ sử dụng cái nguồn nhiên liệu nào để tạo ra năng lượng cho cơ thể. Nó có thể theo một cái cách nào đó cơ thể của chúng ta có thể sử dụng tinh bột và đường nhiều hơn, hoặc là sử dụng chất béo nhiều hơn để tạo ra năng lượng. And we actually talk about this a lot, where we're in this current perfect storm of poor metabolic health. And it's actually one of the biggest risks to health globally. Và khi mà chúng ta nói đến cái sức khỏe chuyển hóa thì chúng ta cũng nói đến cái cơn bão chuyển hóa, một trong những các cái vấn nạn mà chúng ta phải đối mặt trên toàn cầu. So the problem is that we're actually eating a lot of this highly processed, sugar-dense foods. And in these modern times, we have this stable and excess increase in our food supplies. So we aren't giving ourselves the opportunity to not have this constant intake of sugary processed foods. Và cái vấn đề mà chúng ta đang phải đối mặt với đó chính là là cái sự trao đổi chất không linh hoạt. Đó là những các cái đồ ăn mà chúng ta ăn hiện tại bây giờ, nó là những các cái đồ ăn được chế biến sẵn, nó là những cái đồ ăn mà rất là nhiều tinh bột và rất nhiều đường, và nó là những cái đồ ăn không lành mạnh, và nó khiến cho cơ thể của chúng. And this actually leads to this constant intake of glucose and this elevated level of insulin, and this is in the bloodstream. And this actually affects the way we use. Lúc nào cũng dư thừa những các cái thành phần như vậy, nó khiến cho Hello? Sorry. And this actually affects the way that we utilize carbohydrates and fats in our body. Và nó với những các cái đồ ăn mà chúng ta ăn vào thì nó ảnh hưởng đến cái việc là cơ thể của chúng ta sẽ sử dụng cái nguồn nhiên liệu nào để tạo ra năng lượng. Nó sẽ sử dụng tinh bột và đường, hay là nó sẽ sử dụng chất béo dự trữ để tạo ra năng lượng. So we have this constant elevated level of insulin in the bloodstream. We actually can't access stored fat as an alternative energy source. Và nếu như chúng ta liên tục làm cho cái insulin của chúng ta, làm cho cái insulin trong máu của chúng ta tăng cao, thì chúng ta sẽ không thể nào truy nhập vào các cái nguồn chất béo dự trữ để biến nó thành năng lượng được. So this is why we become metabolically inflexible, because we are only using 1/2 of that potential use of energy. Và đó là cái lý do tại sao mà chúng ta gọi rằng là trao đổi chất không linh hoạt. Bởi vì lúc đó là lúc mà cơ thể của chúng ta chỉ có thể sử dụng một nửa cái khả năng dự trữ của mình để tạo ra năng lượng mà thôi. And if you look at this image, these are actually, a lot of for us, these are comfort foods, and we really enjoy their intake. So as part of the problem, as much as they are, they're really part of our enjoyment in life. Và cái điều mà tôi cảm thấy vô cùng nguy hiểm hơn nữa, đó là các anh chị, các bạn hãy nhìn đến những các cái đồ ăn xem ạ. Những cái điều nguy hiểm ở đây đó là gì ạ? Nó là những cái thứ mà chúng ta vô cùng enjoy, chúng ta vô cùng thích khi mà chúng ta ăn hàng ngày, và chúng ta thực sự là thích thú nó khi chúng ta ăn. But if you actually look at this image and break it down, there's actually almost one type of food in all these different food groups food types that we're looking at, and that is simple sugars. And this is glucose, fructose, and of course starch. Và nếu như các bạn mà nhìn kỹ đến từng những các cái đồ ăn ở trên cái hình này mà xem ạ, thì các bạn sẽ nhìn thấy rằng nó là toàn những các cái đồ ăn mà chứa hoặc là đường, hoặc là tinh bột, hoặc là những các cái thứ đồ ăn, hoặc là những cái thứ mà được chế biến sẵn, đúng không ạ? So the problem is that these starches are actually just chains of these simple sugars, especially glucose. And we are massively adapted to digest this very rapidly and with ease, because we've never experienced such an environment where it is so readily available to us. Và khi mà chúng ta nhìn đến những các cái này thì chúng ta sẽ nghĩ ngay đến cái việc rằng là cơ thể của chúng ta dung nạp những cái thứ này, và nó sẽ khiến cho chúng ta rơi vào cái trạng thái mất cân bằng đến mức như thế nào. And throughout the world, these diets are actually becoming more modernized in a way that is one of the fastest drivers of poor metabolic health through Asia and the world.
Và một cái điều nữa mà chúng ta biết rằng là cái điều tệ hơn nữa đó là những các cái thứ đồ ăn này thì nó lại được nổi tiếng ở trên toàn cầu. Những các cái thứ đồ ăn chế biến sẵn này nó khiến cho không chỉ là ở những các cái nước mà tư bản, những các cái nước phát triển, mà nó còn sang tất cả những các cái nước ở châu Á hoặc tất cả mọi nơi đều có những các cái thứ đồ ăn chế biến sẵn này. And increased insulin from all this intake of glucose actually leads to this insulin resistance. And this is related to a range of poor health outcomes. Và cái việc mà chúng ta liên tục sử dụng những các cái đồ ăn có nhiều tinh bột, nhiều đường như thế này, nó khiến cho insulin của chúng ta lúc nào cũng ở cái mức mức cao. Và cái việc insulin của chúng ta nó luôn luôn ở cái trạng thái cao, nó dẫn đến cái bệnh gọi là cái trạng thái, cái trạng thái gọi là trạng thái kháng insulin. Và cái việc kháng insulin nó dẫn đến rất là nhiều những các cái tác hại cho cái sức khỏe nói chung của chúng ta. And this can be such things as trouble sleeping, stress, low energy, and further sugar cravings. So not only is it a problem when you actually eat these sugary foods, you actually get into this development of craving more of them. Và một trong những các cái thứ mà chúng ta sẽ nhìn thấy khi mà chúng ta bị kháng insulin đó là chúng ta sẽ bị ngủ kém, đúng không ạ? Chúng ta bị mất ngủ này, chúng ta luôn luôn ở cái trạng thái căng thẳng này, chúng ta bị giảm năng lượng này, và thậm chí là lúc nào chúng ta cũng thèm ăn, ở cái trạng thái thèm ăn, thèm đường, đúng không ạ? Có nghĩa là khi các bạn mà càng ăn nhiều tinh bột, càng ăn nhiều đường thì các bạn sẽ nhận thấy rằng mình càng dễ rơi vào cái trạng thái thèm những các cái thứ đó nhiều hơn. And of course, with this, you actually end up gaining excessive weight. But of course, weight gain is not the only measurement of poor metabolic health. You may still be at risk of other metabolic health issues. Và với cái việc mà thường xuyên bị các cái trạng thái như thế này thì chúng ta sẽ dẫn đến cái việc là chúng ta tăng cân. Và không chỉ là chúng ta tăng cân nó là một cái biểu hiện đầu tiên của cái việc là sức khỏe chuyển hóa của chúng ta không tốt, mà với cái việc tăng cân này nó còn dẫn theo rất nhiều những các cái rối loạn chuyển hóa khác nữa cho cơ thể của chúng ta. And we actually talk about this a lot, where it's estimated that only 12%, such a low number of adults, are actually metabolically fit. Và khi mà nói đến cái việc là tăng cân hay là đến cái việc rối loạn chuyển hóa thì chúng ta biết rằng là chỉ có 12% những người bình thường của chúng ta ở trong cái trạng thái chuyển hóa cân bằng mà thôi. And they are defined as being healthy in 5 key areas, which we'd like to talk a lot about here at Unicity. And that's their blood glucose is normal, they have normal blood pressure, and their waist circumference is normal, coupled with healthy cholesterol levels. Và khi mà chúng ta nói đến những các cái dấu hiệu của rối loạn chuyển hóa thì ở Unicity chúng ta biết đến 5 cái điều, đúng không ạ? Thứ nhất là cái đường huyết của chúng ta, thứ hai là huyết áp của chúng ta, thứ ba là cái cân nặng của chúng ta, thứ tư là những các cái số đo, vòng đo của cơ thể, và cuối cùng nó là cái trạng thái sức khỏe chuyển hóa chung của chúng ta. And this is what is considered healthy for metabolic health. So these 5 key areas are what is important to define being metabolically fit. Và 5 cái điều mà chúng ta biết ở tại Unicity này nó là cái dấu hiệu để nhận biết rằng chúng ta có đang ở trong cái trạng thái sức khỏe chuyển hóa an toàn hay không. But of course, to be metabolically healthy, insulin is a very important hormone that we very much require to function. Và khi mà chúng ta nói đến cái việc sức khỏe chuyển hóa cân bằng thì chúng ta bắt buộc phải nói đến insulin. Nó là một trong những các cái loại hormone mà dẫn đến có cái tác động vô cùng là quan trọng và vô cùng sâu sắc đến cái sức khỏe chuyển hóa của chúng ta. So it serves this very important function of allowing the glucose that we've eaten from our foods, and so it allows the glucose to access our cells and to provide our cells with energy. Và chúng ta biết rằng là insulin nó là một cái hormone mà nó được sản xuất ra từ tuyến tụy, đúng không ạ? Và insulin thì nó có cái tác dụng đó là nó chuyển cái đường, cái glucose từ máu của chúng ta vào đến tế bào, và tế bào của chúng ta sử dụng những các cái đó để là để làm năng lượng dự trữ hoặc là để dự trữ. But everything needs to be in moderation. I'm sure that you've all remember your parents saying this a lot to us as children, that we have to have everything in moderation. Too much of anything is not a good thing.
Và chúng ta thì cũng nhớ rằng là để chúng ta luôn luôn phải cân bằng tất cả mọi thứ, đúng không ạ? Các bạn thì vẫn nhớ rằng là bố mẹ của chúng ta hay nói với chúng ta, hoặc là chúng ta nói với con của chúng ta rằng là quá nhiều cái thứ gì đó thì nó cũng không tốt, tất cả mọi thứ đều phải chỉ là ở mức vừa đủ mà thôi. So in this case, when we have too much glucose and more than our body actually requires, we store these excess sugars as fat and we gain weight. Và cái tương tự như thế diễn ra với cơ thể của chúng ta. Khi mà chúng ta liên tục ăn nhiều những các cái đồ ăn có chứa tinh bột và có chứa đường, nó sẽ khiến cho cái việc đường vào trong cơ thể của chúng ta nó quá nhiều, và nó khiến cho chúng ta bị bị rơi vào cái trạng thái là mất cân bằng, và chúng ta bị tăng cân, và với cái việc tăng cân đấy thì chúng ta tích mỡ. And as long as we actually have this constantly high and elevated insulin, it's from eating all these simple sugary foods that I outlined in that photo, you won't actually be able to lower that insulin level and obtain to utilize that fat as energy. Và giống như là tôi vừa mới nói với chúng ta, nếu như chúng ta liên tục ăn những các cái đồ ăn mà chứa nhiều tinh bột, chứa nhiều đường, giống như là cái bức ảnh mà tôi chia sẻ với các bạn lúc nãy thì khiến cho cái insulin của chúng ta không bao giờ ở cái trạng thái thấp được, lúc nào nó cũng nó cũng ở cái trạng thái cao. Và khi insulin của chúng ta giờ ở cái trạng thái cao liên tục, chúng ta bị kháng insulin, thì cơ thể của chúng ta không thể nào truy cập vào cái nguồn chất béo dự trữ trong cơ thể của mình để lấy nó làm năng lượng được. So high insulin in the body from all that glucose intake actually prevents fat as that accessible energy source. And this is what we call metabolically inflexible, because you're only utilizing the intake of carbohydrates. Và giống như là tôi vừa mới nói, khi mà cơ thể của chúng ta không truy cập được vào cái nguồn chất béo dự trữ để biến nó làm năng lượng, nó chỉ sử dụng một cái nguồn năng lượng duy nhất, đó là là carbon, là cát, đúng không ạ, là tinh bột, thì nó sẽ khiến cho cơ thể của chúng ta rơi vào cái trạng thái gọi là mất cân bằng chuyển hóa. So we can actually use a good analogy to explain this, and this is the analogy of a petrol tanker, or a petrol truck as we call it in Australia. Và đây là một cái ví dụ ở trên màn hình mà các bạn nhìn thấy rất là rõ. Tôi sẽ lấy cái này để làm một cái ví dụ, một cái xe mà chúng tôi nhìn thấy thường xuyên ở Úc, nơi mà tôi sinh ra. And I really love this analogy, and I'll try and come up with some really other good analogies to help you to explain this. I remember I think I talked to you about the analogy about music bands and gut health. I think that one was quite a good one. But I'll get some more for and to talk about these analogies for carbohydrate and fat use. Và cái hình ảnh này nó là một cái hình ảnh mà tôi nghĩ rằng nó vô cùng thích hợp để cho tôi diễn tả với các bạn về cái việc là cơ thể của chúng ta truy cập vào cái nguồn năng lượng từ tinh bột và đường và cái chất béo như thế nào. Lúc trước thì các bạn nào nghe tôi chia sẻ thì các bạn đã nhìn thấy đã từng nghe tôi chia sẻ về cái việc là một cái ban nhạc rồi liên quan đến cái sức khỏe của cái sức khỏe của đường ruột như thế nào, đúng không ạ? Thì đây là một cái ví dụ mà vô cùng điển hình mà tôi muốn chia sẻ với các bạn để các bạn hiểu rõ thêm về cái vấn đề này. So in this analogy, although this petrol truck actually carries a large amount of fuel in its trailer, it's actually only limited to use that small source of fuel that is kept in that small fuel tank at the front of the truck. And that's circled in the orange here and representative of carbohydrates. Và các bạn sẽ nhìn thấy rằng là ở trong cái xe này, cái xe tải này thì nó sẽ có hai cái bình khác nhau. Một cái bình nhỏ ở đằng trước và một cái bình rất là to ở đằng sau. Cái bình nhỏ ở đằng trước thì nó giống như là, tôi lấy ví dụ, nó giống như là cái cái nguồn dự trữ, cái nguồn năng lượng mà chúng ta có thể lấy từ đó ra, đó là tinh bột và đường. Còn cái thùng to mà nó chở ở đằng sau nó sẽ là chất béo. So this can actually be said about our bodies as well. So when you think when insulin is high, our bodies are limited to only use that small tank that is the carbohydrates for fuel, while the fat that's being carried around in that large trailer, it cannot be accessed. Và các bạn hãy tưởng tượng cái xe tải này nó giống như cơ thể của chúng ta. Nếu như cơ thể của chúng ta luôn luôn bị ở cái trạng thái insulin cao, chúng ta bị kháng insulin, thì cơ thể của chúng ta chỉ có thể truy cập vào một cái nguồn duy nhất, đấy là cái thùng nhỏ ở đằng trước
của tinh bột và đường để sử dụng nó làm nhiên liệu thôi. Còn chúng ta phải chở theo cả một cái thùng to đằng sau là cái chất béo, nhưng chúng ta lại không thể nào truy cập vào cái nguồn chất béo đó để biến nó thành năng lượng được. So that fat that's been carried around by that trailer cannot be accessed. It's like the isolation weight that I'm carrying around since I've been in this lockdown here. Và chúng ta hãy tưởng tượng khi mà cái xe này nó cứ phải chở một cái thùng chất béo to đùng như vậy, nó giống như cơ thể của chúng ta khi mà chúng ta phải chở một cái cơ thể của chúng ta phải phải chở theo rất là nhiều chất béo, thì nó sẽ khiến cho chúng ta bị béo phì, đúng không ạ? Cái phòng hông của chúng ta sẽ to lên, đúng không ạ? Chúng ta hãy hình dung nó như vậy. But if that truck could actually access that large tank of fuel at the back, it could also be powered for an extended period of time. Và tuy nhiên thì cơ thể của chúng ta cũng hoàn toàn có một cái cách để nó có thể truy cập vào cái nguồn nhiên liệu rất là to, cái thùng cái thùng chất béo ở phía đằng sau, bằng cái cách là bằng cái cách là chúng ta điều chỉnh cái cơ thể của chúng ta. So the low insulin that happens when we have a decrease in the intake of glucose actually allows our body the ability to access that stored fat. Và nếu như chúng ta giảm cái việc chúng ta ăn tinh bột và chúng ta ăn đường đi, thì lúc đó cái insulin của chúng ta sẽ chúng ta sẽ thấp. Và khi mà insulin của chúng ta thấp thì chúng ta sẽ có thể cơ thể của chúng ta sẽ có thể truy cập vào cái nguồn chất béo dự trữ mà tôi nói lúc nãy để biến cái nguồn chất béo dự trữ đó thành năng lượng được. So it would be exactly like if that truck was actually able to connect a hose into the back of that trailer and really tap into all that fuel and use it for its energy needs. Và giống như là tôi vừa mới mô tả, đúng không ạ? Khi mà insulin của chúng ta thấp thì cơ thể của chúng ta truy cập được, nó giống như là cái nguồn dẫn của chúng ta đến cái thùng nhiên liệu chất béo ở đằng sau, để cơ thể của chúng ta sử dụng những các cái chất béo đó làm năng lượng, và nó khiến cho cơ thể của chúng ta không tích trữ mỡ nữa, chúng ta không chúng ta không bị dư cân, chúng ta không bị dư mỡ nữa. And as long as we cannot access that fuel that's in that big trailer that we're carrying around with us, we'll actually continually crave more carbohydrates to fuel our bodies. So it's a vicious cycle of constant intake of glucose. Và nếu như cơ thể của chúng ta mà chúng ta không cho phép cơ thể của mình, chúng ta không tạo ra cho cơ thể của mình một cái khả năng để nó truy cập vào cái nguồn chất béo dự trữ, biến cái nguồn chất béo dự trữ đó thành năng lượng, thì chúng ta sẽ rơi vào cái trạng thái lúc nào chúng ta cũng thèm ăn, lúc nào chúng ta cũng cần một cái nguồn đường và tinh bột ngay lập tức để khiến chúng ta có thể có năng lượng được. And this continues that cycle that I mentioned of overconsumption. So we continually crave those comfort foods because of this internal surplus of insulin, which leads to these range of health problems. And eventually we are at risk of metabolic syndrome. Và khi mà cơ thể của chúng ta liên tục dung nạp những các cái gọi là năng lượng một cách tức thì từ cái việc mà chúng ta bổ sung, chúng ta ăn nhiều tinh bột và đường, thì nó sẽ khiến cho cái insulin của chúng ta lúc nào cũng ở cái trạng thái cao, và nó dẫn đến cái việc là cơ thể của chúng ta dư thừa insulin, và nó dẫn đến cơ thể của chúng ta rơi vào cái trạng thái mất cân bằng trao đổi chất. So we actually need to prevent this from happening, and we need to keep that metabolic flexibility. So that's ability to use both carbohydrates and our stored fats. And this is what our body was really designed to do, to tap into both of these energy needs. But of course, in these modern times, we're changing the way that we access these two energy sources. Và chúng ta biết rằng là để cơ thể của chúng ta không bị rơi vào cái trạng thái mất cân bằng như tôi đã nói, thì chúng ta phải có một cái sự cân bằng trao đổi chất linh hoạt, đúng không ạ? Có nghĩa là cơ thể của chúng ta phải cùng lúc có thể sử dụng cái nguồn năng lượng từ tinh bột, từ đường, và đồng thời cũng có thể sử dụng cái nguồn năng lượng từ chất béo. Và chúng ta biết rằng là giống như nãy giờ tôi chia sẻ với chúng ta, cái cuộc sống hiện đại của chúng ta nó khiến cho chúng ta luôn luôn dư thừa đồ ăn, nó khiến cho chúng ta luôn luôn có cái xu hướng rằng là dung nạp tinh bột và đường nhiều hơn là cơ thể của chúng ta có thể sử dụng chất béo để làm năng lượng. So it's actually all about getting our bodies back to what they have always been designed to do, and successfully to do it. And this is what helps us to feel uplifted in our daily lives.
Và giống như chúng ta đã nói với nhau lúc nãy, cơ thể của chúng ta thì được sinh ra, được thiết kế để gì ạ? Để hoàn toàn cân bằng về cái sự linh hoạt trao đổi chất. Thế nhưng vì cái cuộc sống hiện đại nó khiến cho cơ thể của chúng ta bị mất cân bằng trao đổi chất. Vậy thì chúng ta phải làm cái cách nào đó để chúng ta có thể gì ạ? Dung nạp, để chúng ta có thể giúp cho cơ thể của chúng ta được quay về cái trạng thái hoàn toàn tự nhiên của nó khi mà chúng ta được sinh ra. So having metabolic flexibility actually helps you to get into this fat burning zone. So if I think about this, it's actually one of my favorite zones. It's not the twilight zone, it's this fat burning zone. And some people may actually feel like it's the twilight zone because it's such a struggle to get there. Và để cho cơ thể của chúng ta có thể được cân bằng, linh hoạt chuyển hóa thì chúng ta phải gì ạ? Chúng ta phải làm cách nào đó đột nhập được vào cái vùng gì ạ? Gọi là vùng đốt mỡ. Và đối với rất nhiều người thì tôi không biết như thế nào, nhưng đối với tôi thì cái điều này là cái điều mà tôi lúc nào cũng mong muốn và lúc nào cũng tìm đủ mọi cách để cơ thể của tôi có thể gì ạ? Luôn luôn ở cái trạng thái là gì ạ? Đốt mỡ được. So the fat burning zone is this time when the insulin is low in your body and your body is using that stored fat as energy instead of glucose. Và khi mà chúng ta ở trong cái trạng thái hay là chúng ta gọi là cái vùng đốt cháy mỡ, đó chính là khi mà gì ạ? Cơ thể của chúng ta có cái lượng insulin thấp và cơ thể của chúng ta truy cập được vào cái mỡ dự trữ của chúng ta, đốt những các cái mỡ đó để biến nó thành năng lượng của chúng ta hoạt động hàng ngày. And burning your own fat storage for energy actually has many positive benefits. People that actually have low intake of these simple sugars or highly processed foods actually report a number of benefits from their time spent in the fat burning zone. Và cái việc mà cơ thể của chúng ta có thể truy cập vào cái vùng gọi là fat burning zone, tức là gì ạ? Cái vùng mà đốt cháy mỡ ấy, thì nó sẽ đem đến cho chúng ta rất là nhiều những các cái tác dụng rõ rệt cho cơ thể của chúng ta. Những cái điều mà những người nếu như chỉ sử dụng những các cái thành phần đồ ăn mà có đường và có tinh bột thì không thể nào đạt được đến cái trạng thái đó. And this can actually be benefits such as reduced cravings for those unhealthy foods. So it helps to break that cycle of wanting that comfort food that it's probably very difficult at the moment when we're stuck at home. Và cái việc mà tôi vừa mới diễn tả, một trong những các cái tác dụng đầu tiên của cái việc khi mà chúng ta ở trong cái trạng thái đốt mỡ đó là gì ạ? Chúng ta bị giảm cái cảm giác thèm ăn. Và khi chúng ta giảm được cái cảm giác thèm ăn thì có nghĩa là gì ạ? Cơ thể của chúng ta nó sẽ không liên tục đòi hỏi chúng ta phải dung nạp thêm đường, thêm tinh bột vào. Và gì ạ? Nó khiến cho cái đường biểu đồ mà lúc nãy tôi chia sẻ với các bạn nó trở nên ở cái trạng thái gì ạ? Cân bằng, nó không bị gì ạ? Không bị cao nữa về insulin nữa, đúng không ạ? But there's also the benefits to concentration, focus, increased mental ability and physical energy. And this is why I love Unimate Fuel, because it's really combined all of these aspects into one great product that we'll talk about tonight. Và đồng thời với cái việc gì ạ? Cơ thể của chúng ta ở trong cái trạng thái đốt cháy mỡ như vậy thì nó sẽ đem đến rất là nhiều những cái lợi ích về sức khỏe. Và đó là cái lý do tại sao mà tôi nói rằng cái sản phẩm Unimate Fuel này nó là một cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời mà chúng ta sẽ chia sẻ buổi tối ngày hôm nay. Bởi vì nó sẽ giúp cho chúng ta cả về trạng thái gì ạ? Tinh thần cũng như là thể chất khi mà chúng ta sử dụng cái sản phẩm như thế này. So this is what we're here to talk about tonight, is how we can get out of this, get into this fat burning zone, and out of this twilight zone where we're only using this one type of fuel, and that's carbohydrates. And this is really helping us to become metabolically flexible again. Vậy thì cái câu hỏi của chúng ta ở đây là chúng ta làm gì, chúng ta có cái khả năng có thể làm gì để cơ thể của chúng ta gì ạ? Thoát ra khỏi được cái trạng thái là gì ạ? Bị bất cân bằng chuyển hóa, để cơ thể của chúng ta luôn luôn truy cập được hoặc là ở cái trạng thái gì ạ? Đốt cháy mỡ, và nó giúp cho cái sức khỏe chuyển hóa của chúng ta một cách tổng thể được khỏe mạnh. Cái câu hỏi là chúng ta có thể làm gì? So it's really about getting into that fat burning zone and really being metabolically flexible and utilizing our own fat storages so we are more metabolically fit. Và cái câu trả lời nó sẽ rất là đơn giản, đó là chúng ta phải tìm đủ mọi cách để cơ thể của chúng ta luôn luôn ở trong cái trạng thái là gì ạ? Đốt mỡ, đúng không ạ?
luôn luôn ở trong cái trạng thái gọi là fat burning zone mà anh ấy nói, để gì ạ? Chúng ta có thể truy cập vào cái nguồn dự trữ và chúng ta gì ạ? Sử dụng cái nguồn mỡ dự trữ và sử dụng cái nguồn mỡ dự trữ đó để làm năng lượng. And also, of course, by following the Unicity nutrition principles, it can really help you to get onto that road to metabolic flexibility. Và cái việc chúng ta tuân thủ cái nguyên tắc dinh dưỡng của Unicity cũng là một trong những các cái yếu tố vô cùng quan trọng để cơ thể của chúng ta có thể gì ạ? Luôn luôn ở cái trạng thái rằng là gì ạ? Chuyển hóa linh hoạt. And this, of course, is about prioritizing protein, fueling with fat, and controlling those simple carbohydrates. So those highly processed carbohydrate foods. And along with the 4-4-12 eating plan will really put you onto the road of metabolically flexibility. Và chúng ta biết rằng những các cái nguyên tắc dinh dưỡng mà chúng tôi đề nghị đó là gì ạ? Chúng ta ưu tiên protein, ưu tiên những các cái đồ ăn mà có chứa nhiều protein, đúng không ạ? Chúng ta nạp nhiên liệu cùng với lại gì ạ? Chất béo, phải không ạ? Và chúng ta kiểm soát cái tinh bột, cái đường mà chúng ta ăn vào. Chúng ta hạn chế những các cái đồ ăn chế biến sẵn, những cái đồ ăn mà gì ạ? Dầu, những các cái loại đường và tinh bột xấu đi. Và đồng thời chúng ta tuân thủ một cái quy tắc dinh dưỡng, cái quy tắc ăn của Unicity đó là gì ạ? 4-4-12, đúng không ạ? We talk a lot here about prioritizing protein, and this is really because protein is critical for building and maintaining that healthy muscle, and many people do not get enough of this quality protein. Và khi mà chúng ta nói đến cái việc ưu tiên protein thì chúng ta phải hiểu là gì ạ? Tại sao chúng ta cần ưu tiên protein? Bởi vì protein nó chiếm một cái vai trò vô cùng quan trọng trong cái việc chúng ta xây cơ và chúng ta gì ạ? Nuôi dưỡng cái cơ trong cơ thể của chúng ta. Có rất là nhiều người không có đủ cái protein để gì ạ? Cơ thể của chúng ta có thể phát triển cái hệ cơ một cách lành mạnh. But another great reason with the intake of protein is that it has little to no insulin response. So adequate protein consumption actually helps you to feel fuller for longer. And this actually helps to reduce that tendency to overeat and crave those carbohydrates or simple sugars that make us gain weight. Một cái tác dụng nữa của protein mà chúng ta có lẽ là rất nhiều người ít biết đến đó là gì ạ? Đó là khi mà chúng ta sử dụng protein ý, thì có nghĩa rằng là cái việc mà phản ứng insulin của chúng ta với cơ thể của chúng ta nó sẽ gì ạ? Insulin của chúng ta sẽ ở cái mức thấp. Và cái protein này nó có thể giúp cho cơ thể của chúng ta để gì ạ? Có bớt cái cảm giác mà thèm ăn đi, bớt cái cảm giác để chúng ta gì ạ? Lúc nào cũng cảm thấy là chúng ta đủ dinh dưỡng, chúng ta đủ protein, đủ no rồi. Và chúng ta sẽ không rơi vào cái trạng thái của cái việc là thường xuyên phải ăn vào những các cái thứ đồ ăn nhiều gì ạ? Nhiều tinh bột và nhiều đường nữa. Because when we're feeling hungry and those cravings that we get, they can actually sabotage our most well-intentioned health plans, or our most well-intentioned sort of dietary routines will be sabotaged by that craving for intake of simple carbohydrates. Bởi vì sao ạ? Bởi vì khi mà cơ thể của chúng ta nó rơi vào cái trạng thái thèm ăn ý, bởi vì nó không đủ protein ý, thì nó sẽ khiến cho chúng ta rơi vào cái việc là gì ạ? Chúng ta thường xuyên ăn, đúng không ạ? Và khi chúng ta thèm ăn, chúng ta ăn như vậy thì chúng ta lại có xu hướng rằng ăn những các cái đồ ăn có chứa gì ạ? Chứa nhiều tinh bột và chứa nhiều đường. Và khi chúng ta ăn nhiều đồ ăn chứa nhiều tinh bột, chứa nhiều đường như vậy thì cơ thể của chúng ta lại càng thèm những các cái đồ đấy hơn, và nó khiến cho chúng ta gì ạ? Lại luôn luôn rơi vào cái trạng thái là gì ạ? Không sử dụng là luôn luôn tạo năng lượng bằng cách là gì ạ? Lấy nguồn từ đường và từ tinh bột. And we also talk a lot about fueling with fat here at Unicity, and we shouldn't be scared of using this as an energy source, because one of the benefits is that it has no insulin response, and fat actually digests more slowly than carbohydrates, so it helps us to feel fuller for longer. Và một trong những cái điều nữa mà ở tại Unicity chúng tôi nói đến đó là gì ạ? Nạp nhiên liệu với lại chất béo lành mạnh. Và các bạn đừng sợ khi mà nói đến việc là chúng ta phải ăn nhiều cái chất béo, bởi vì sao ạ? Cái tác dụng của cái việc này đó là gì ạ? Với cái chất béo, những các cái đồ ăn nhiều chất béo thì cái phản ứng của nó với insulin nó thấp hơn, khiến cho insulin lúc nào nó cũng ở cái trạng thái thấp. Và ngoài ra thì gì ạ? Nó còn là một cái cách để khiến cho cơ thể của chúng ta không bị thèm cái tinh bột, không thể bị thèm đường, và cơ thể của chúng ta quen với cái việc sử dụng cái chất béo để làm nhiên liệu. So it's all about choosing the right types of fats and the right types of proteins to fuel your body. And Unicity Science really makes it easy to make these choices in the products that you choose to use.
Và vậy thì cái nãy giờ chúng ta chia sẻ với nhau nó gói gọn trong cái việc là làm thế nào để chúng ta có thể dung nạp gì ạ, được nhiều những các cái khẩu phần ăn mà nhiều protein, cũng như là gì ạ, nhiều cái chất béo lành mạnh để cơ thể của chúng ta có thể gì ạ, sử dụng nó làm cái năng lượng và chúng ta không bị rơi vào cái trạng thái gì ạ, mất cân bằng chuyển hóa. And this is another aspect that to think about that and choosing the right types of carbohydrates that you choose to eat. So we should be eating high levels of such things as dietary fibers. And Unicity has some great range of products that really help in benefiting and supplementing this area of carbohydrates. But it's all about avoiding those simple sugars, those simple, highly processed sugars that we see in these foods that are very much our comfort food. Và một cái điều nữa mà chúng ta nói đến trong cái nguyên tắc dinh dưỡng của Unicity đó là chúng ta phải kiểm soát lượng tinh bột và lượng đường. Và với cái việc kiểm soát tinh bột và đường này không có nghĩa rằng chúng ta không ăn tinh bột và không ăn đường, mà chúng ta phải lựa chọn gì ạ, những các cái loại tinh bột nào, những các cái loại đường nào mà chúng ta sẽ ăn để khiến cho cơ thể của chúng ta gì ạ, có thể có được vẫn có được tinh bột, vẫn có được đường, nhưng mà nó gì ạ, nó là những các cái lượng tinh bột và những các cái lượng đường tốt và ở cái mức vừa phải. Và ở Unicity thì chúng ta có rất là nhiều cái sản phẩm để có thể hỗ trợ cho chúng ta kiểm soát cái lượng đường cũng như là cái lượng tinh bột mà chúng ta dung nạp vào trong cái khẩu phần ăn hàng ngày với những các cái đồ ăn mà gì ạ, chúng tôi gọi rằng là đồ ăn hiện đại và đồ ăn chế biến sẵn như vậy. So when we're wise about which carbohydrates we choose to eat and we apply the program, it will actually allow insulin levels to fall in the body. And this actually enables us to utilize that fat that we talked about. Và vậy thì quay trở lại, cái câu trả lời nó vẫn nằm ở cái việc rằng là chúng ta sử dụng protein như thế nào, chúng ta sử dụng chất béo như thế nào, chúng ta kiểm soát cái lượng tinh bột, lượng đường như thế nào để gì ạ, cơ thể của chúng ta có thể rơi vào cái trạng thái là gì ạ, cái vùng đốt cháy mỡ, và chúng ta gì ạ, có thể sử dụng chất béo để làm nhiên liệu cho cái cuộc sống hàng ngày. And this is really why Unicity's nutrition principles actually help to guide you to really prioritize that protein, fuel with fat, and choose the right types of carbohydrates to really help you on that journey to metabolic flexibility and metabolic health. Vậy thì quay trở lại cái nguyên tắc dinh dưỡng của Unicity, những cái nguyên tắc dinh dưỡng mà chúng ta chia sẻ với nhau nãy giờ, đúng không ạ? Đó là gì? Ưu tiên protein này, nạp thêm nhiên liệu cùng với lại cái chất béo lành mạnh, kiểm soát tinh bột, kiểm soát đường. Thì tất cả những các cái điều đó nó là một cái quá trình khiến cho cơ thể của chúng ta có thể duy trì được cái trạng thái hoàn toàn tự nhiên. Đó là gì ạ? Trạng thái gọi là chuyển hóa linh hoạt. Và khi cơ thể của chúng ta ở trong cái trạng thái chuyển hóa linh hoạt thì có nghĩa là gì ạ? Cái sức khỏe chuyển hóa nói chung của chúng ta sẽ đạt được đến cái mức tối ưu nhất. And this is really why Unimate Fuel is a great way to support these goals, because it's actually been designed for you with these principles in mind, and it helps you to take the guesswork out of how to follow these guidelines and these principles, and it helps you move you closer to obtaining that metabolic flexibility. Và vậy thì cái sản phẩm Unimate Fuel mà ngày hôm nay chúng ta được nghe giới thiệu này, nó là một cái sản phẩm hoàn hảo cho cái việc gì ạ? Chúng ta tuân thủ cái nguyên tắc dinh dưỡng của Unicity, và đó là một cái cách tuyệt vời để cơ thể của chúng ta gì ạ, duy trì ở cái trạng thái sức khỏe chuyển hóa linh hoạt và khiến cho chúng ta có được một cái sức khỏe chuyển hóa nói chung một cách hoàn hảo. So it really is one of my favorite products here at Unicity, and it really helps you to a powerful way to get you through that day and have that feeling of powering through an extremely busy or stressful day. It helps to keep you motivated and focused. Và đối với tôi thì cái sản phẩm Unimate Fuel này là một trong những cái sản phẩm vô cùng là quyền năng mà tôi vô cùng yêu thích ở tại Unicity. Bởi vì sao ạ? Nó là một cái sản phẩm mà nó cung cấp cùng một lúc cả hai thứ là gì ạ? Nó có thể giúp cho tôi rơi vào cái trạng thái là gì ạ? Đốt mỡ, đúng không ạ? Đốt chất béo và dùng nó để làm cái năng lượng. Nó khiến cho tôi có một cái gọi là chuyển hóa linh hoạt, và nó khiến cho tôi cả một cái ngày không cảm thấy là gì ạ, thèm ăn hay là không cảm thấy mệt mỏi, và lúc nào cũng ở trong một cái trạng thái tràn đầy năng lượng nhất của cái cơ thể mình. So it has been specifically formulated, as I mentioned, to follow these Unicity nutrition principles and really helps you to decide which snacks
So if you're craving that sort of that energy requirement to really help you get through the day, Unimate fuel really makes it easy. Vậy thì nếu như một lúc nào đấy trong một ngày các bạn bị thèm ăn, các bạn cảm thấy là bị mệt và các bạn phải băn khoăn xem là mình sẽ lựa chọn cái loại đồ ăn, cái loại snack, cái loại đồ ăn nhanh nào hay là cái bữa phụ nào để khiến cho cơ thể của chúng ta có thể thỏa mãn, thì Unimate nó sẽ là một cái sự lựa chọn vô cùng hoàn hảo trong cái quy trình gì ạ? Một cái gọi là nguyên tắc dinh dưỡng của Unicity. And this is because Unimate fuel actually contains this very potent yerba mate extract that is a source of providing that extra energy boost for the mind. Và cái lý do tại sao mà tôi lại nói rằng cái sản phẩm Unimate Fuel nó có cái tác dụng như vậy, bởi vì cái thứ nhất là nó chứa cái gì ạ? Cái thành phần của yerba mate tự nhiên, và chúng ta được biết rằng yerba mate thì nó gì ạ? Nổi tiếng với cái tác dụng là giúp cho chúng ta có một cái trạng thái tinh thần vô cùng là tuyệt vời khi mà chúng ta sử dụng những cái sản phẩm có chứa yerba mate này. And this amazing yerba mate extract is actually very exceptional for that added brain and cognitive support. And it's handpicked from Unicity growers in South America. Và chúng ta biết rằng là cái tác dụng của mate nó là gì ạ? Cái chức năng nhận thức, đúng không ạ? Nó giúp chúng ta duy trì được cái sự tỉnh táo, và chúng ta ở tại công ty chúng ta thì chúng ta sử dụng cái công thức độc quyền, và toàn bộ những các cái mate này thì được gì ạ? Hái hoàn toàn bằng tay. And so you know that this product from Unicity is actually of exceptional quality because the supply chain is managed in-house by Unicity itself. Và chúng ta biết rằng là ở tại Unicity thì tất cả những các cái gọi là cái công đoạn mà chúng tôi kiểm soát sản phẩm, nó là những các cái công đoạn vô cùng hoàn hảo và vô cùng gì ạ? Chất lượng, bởi vì tất cả các công đoạn đó đều được Unicity tự kiểm soát. And yerba mate is actually this traditionally used herb that contains a range of these bioactives that are known to produce this calming effect. And it's a superb source of this naturally occurring chlorogenic acid. Và chúng ta được biết rằng là yerba mate nó là một cái loại thảo mộc truyền thống mà nó được sử dụng giống như một cái loại trà rất là phổ biến ở tại Nam Mỹ. Và cái loại yerba mate này thì nó được biết đến với lại cái tác dụng cổ truyền đấy là gì ạ? Giúp xoa dịu tinh thần này, đồng thời là nó tăng năng lượng, tăng cái sự tập trung. Bởi vì sao ạ? Bởi vì yerba mate nó là một cái nguồn cung cấp cái axit chlorogenic hoàn toàn tự nhiên. So chlorogenic acids that are actually found naturally in this proprietary formula of yerba mate extract actually supports the normal healthy brain function and promotes that improved mood that is so important to your metabolic health goals. Và chúng ta biết rằng là với cái nguồn cung cấp axit chlorogenic hoàn toàn tự nhiên này thì cái yerba mate mà được được sao, được sấy, được chiết xuất theo một cái quy trình vô cùng hoàn hảo của Unicity, nó sẽ giúp cho chúng ta gia tăng được cái trạng thái, gia tăng được cái chức năng nhận thức của não bộ, và về cơ bản khi mà não bộ của chúng ta khỏe, ở trong cái trạng thái nhận thức tốt thì cái sức khỏe chuyển hóa của chúng ta nó cũng ở cái trạng thái tốt nhất. So these powerful chlorogenic acids that are in this Unimate fuel product actually help you to have fend off those cravings and re-energize between meals. Và vậy thì chúng ta biết rằng là cái axit chlorogenic ở trong cái sản phẩm này nó là một cái loại hoạt tính sinh học mà được tìm thấy ở trong thực vật, và nó giống như là tôi chia sẻ với các bạn nãy giờ, nó giúp cho cái não của chúng ta có cái sự nhận thức rõ hơn, tập trung hơn, và chúng ta bớt đi những các cái cái cảm giác thèm ăn, hoặc là những các cái cảm giác mà cơ thể của chúng ta phải đối chọi với trong cái quá trình mà chúng ta thực hiện cái chế độ dinh dưỡng. And these chlorogenic acids also have powerful antioxidant and anti-inflammatory properties, which are very important to your general health and well-being. Và chúng ta cũng biết rằng là cái axit chlorogenic thì nó có một cái đặc tính chống oxy hóa và kháng viêm rất là cao. Hai cái điều này nó vô cùng quan trọng trong cái việc là chúng ta xây dựng một cái sức khỏe chuyển hóa, cũng như là xây dựng một cái một cái cơ thể hoàn toàn khỏe mạnh. In fact, it's often talked about that potential benefits of coffee are actually due to these chlorogenic acids. Và chúng ta biết rằng là
có rất là nhiều những các cái nghiên cứu khoa học, có rất là nhiều những cái đề tài về cái việc là gì ạ, caffeine hay là những các cái loại thảo mộc mà có chứa axit chlorogenic. But we often assume that coffee, the presence of that caffeine is entirely what gives us that sort of focus when we intake a cup of coffee. But it's actually also related to the presence of these chlorogenic acids. But the yerba mate extract is actually a better source of these chlorogenic acids compared to that of coffee, which is much higher in caffeine. Và chúng ta biết rằng là chúng ta vẫn thường nói với nhau, hoặc chúng ta thường biết là gì ạ? Mỗi khi mà chúng ta cần một cái sự tỉnh táo, cần một cái sự gì tập trung của não bộ hoặc một cái trạng thái tinh thần nào đó thì chúng ta hay uống cà phê. Bởi vì sao ạ? Bởi vì trong cà phê thì nó có caffeine, đúng không ạ? Và thực ra nó không phải là hẳn là caffeine mà nó là gì ạ? Acid chlorogenic. Và đối với yerba mate thì nó lại chứa một cái nguồn acid chlorogenic mạnh hơn rất nhiều so với lại gì ạ? Một cái cốc cà phê, và nó nhiều hơn rất nhiều lần cái hàm lượng acid chlorogenic so với lại những các cái đồ uống mà có chứa caffeine thông thường. And also, yerba mate actually contains this naturally occurring caffeine, but it's not artificially added to the product like some of those energy drinks that we actually consume. So it won't give you that rapid high followed by that big slump that we see with high caffeinated products. Và chúng ta cũng biết rằng là trong yerba mate thì nó có chứa cái nguồn caffeine từ tự nhiên, và các bạn phải hiểu rằng nó là nguồn caffeine hoàn toàn tự nhiên, chứ không phải là những các cái nguồn caffeine giống như những các cái đồ uống chế biến sẵn hay là đồ uống tăng lực mà chúng ta vẫn thường sử dụng hàng ngày. Bởi vì những các cái lượng caffeine mà chúng ta thấy trong những các cái đồ uống tăng lực hàng ngày ấy, nó giúp cho chúng ta gia tăng cái năng lượng của chúng ta ngay lập tức, và nó có thể lên cao rất là nhanh, nhưng sau đấy là chúng ta lại rơi vào cái trạng thái bị mệt mỏi và chúng ta bị mất năng lượng một cách rất là nhanh. So Unimate fuel is actually perfect because it gives you this slow, sustained release of caffeine, which helps to give you that natural brain alertness boost without having that slump that we often experience with other energy drink products. Vậy thì những các cái caffeine tự nhiên ở trong yerba mate này, nó là một cái liệu pháp vô cùng hoàn hảo để giúp cho tăng cường cái sức khỏe, cái sự tỉnh táo của não bộ chúng ta. Bởi vì nó khiến cho chúng ta không bị rơi vào cái trạng thái tăng năng lượng một cách rất là nhanh, xong lại sụp rất là nhanh, giống như những các cái loại đồ uống tăng lực mà có chứa caffeine thông thường khác chúng ta tìm thấy ở bên ngoài thị trường. And this actually helps to increase our alertness naturally through increased blood flow to the brain, and this actually reduces fatigue. Và và với cái việc là có chứa với cái thành phần này, nó còn giúp cho chúng ta cái đường gọi là cái máu của chúng ta luân chuyển một cách được thông suốt hơn, nó không bị tắc những các cái mạch máu. But Unimate fuel also contains other bioactives and phytonutrients such as theobromine and mate saponins. Và với cái sản phẩm Unimate Fuel này thì nó lại còn chứa rất là nhiều những các cái thành phần, những các cái thành phần khác mà có thể giúp cho cái sản phẩm Unimate Fuel này nó trở thành một cái thứ mà chúng ta vô cùng cần thiết cho cái sức khỏe chuyển hóa của chúng ta nữa. So theobromine is actually another powerful mood boosting molecule, and it actually helps to promote this feeling of calmness. It improves your focus and it reduces your mental fatigue. Và chúng ta biết rằng là ở đây chúng ta nhìn thấy rằng trong sản phẩm nó có chứa theobromine, đúng không ạ? Cái theobromine này thì nó giống như là một cái dạng tương tự như là dạng caffeine, nhưng nó có cái tác dụng là giúp tập trung, giúp cái sự tỉnh táo, và đồng thời nó giúp cho chúng ta không bị giảm cái cảm giác giảm cái cảm giác của cái việc là chúng ta mệt mỏi đi. Đấy là cái tác dụng của theobromine. And along with these mate saponins, which actually is very specific to the yerba mate plant, actually help to further support metabolic flexibility. And this is because they're very powerful phytonutrients that help with the regulation of storing fat in our body, but they also help with that feeling of fullness, which will actually help you to eat less calories. Và một cái thành phần nữa đó là cái mate saponin, cũng được tìm thấy ở trong yerba mate. Và với lại cái việc với cái mate saponin này thì nó có một cái tác dụng vô cùng rõ rệt, đó là nó giúp cho cơ thể
của chúng ta nó hỗ trợ trong cái quá trình của chúng ta giảm cân và chúng ta đốt mỡ, và đồng thời nó giúp cho cơ thể của chúng ta luôn luôn ở cái trạng thái gọi là linh hoạt về chuyển hóa. Nó khiến cho cơ thể của chúng ta không bị rơi vào cái trạng thái là chúng ta chỉ sử dụng một cái nguồn nhiên liệu duy nhất để tạo ra năng lượng. So not only does this product have the powerful benefits of increasing our mood and our cognitive function, but it also helps us to have sustained energy for longer, whilst also helping us to eat less food. Và vậy thì tôi hoàn toàn có thể nói rằng đây là một cái sản phẩm mà nó vô cùng tuyệt vời, bởi vì ngoài những các cái công dụng giống như là cái việc là giảm mệt mỏi này, gia tăng cái sự tập trung này, hay là hỗ trợ giảm cân này, rồi tạo ra cái sự linh hoạt chuyển hóa trong cơ thể của chúng ta, thì có một cái điều tuyệt vời của cái sản phẩm này, đấy là nó thúc đẩy cái cảm giác no của chúng ta, khiến cho chúng ta lúc nào cũng ở cái trạng thái rằng là chúng ta cảm thấy no rồi, và chúng ta không có cái cảm giác là cần thêm đồ ăn hay là thèm muốn đồ ăn nữa. And Unimate Fuel actually fits perfectly with the 4-4-12 program. And here at Unicity, we recommend this form of intermittent fasting, which we refer to as the 4-4-12. Và cái sản phẩm Unimate Fuel này thì tôi phải nói rằng nó là một cái sự kết hợp hoàn hảo với cái quy trình 4-4-12 mà Unicity vẫn đề nghị chúng ta từ trước đến giờ. Và cái quy trình 4-4-12 này chúng tôi gọi là nhịn ăn gián đoạn. Cái sản phẩm Fuel này nó là một cái sự gọi là thêm vào cho cái quá trình nhịn ăn gián đoạn này một cách vô cùng hoàn hảo. So this program actually recommends by waiting 4 to 6 hours between breakfast and lunch, and again between lunch and dinner, and then a 12 to 16 hour fast between dinner and breakfast will really help you to get into that fat burning zone. Và cái quy trình 4-4-12 này dành cho bạn nào mà chưa hiểu, đúng không ạ? Thì nó là như này ạ. Giữa bữa sáng chúng ta ăn sáng, sau đấy cách ít nhất 4 tiếng đến bữa trưa, rồi từ bữa trưa đến bữa tối cũng cách nhau ít nhất là 4 tiếng, và từ bữa tối cho đến bữa sáng ngày hôm sau thì ít nhất là từ 12 đến 16 tiếng. Và khi chúng ta thực hiện cái việc nhịn ăn gián đoạn, thực hiện cái quy trình 4-4-12 này, cơ thể của chúng ta sẽ rơi vào cái trạng thái fat burning zone, tức là rơi vào cái trạng thái đốt mỡ tự nhiên để làm năng lượng. So as I talked about, when we give our bodies the time it needs to really reduce that insulin levels in the blood, it actually helps to put us into that fat burning zone. And we actually use that fuel that we've stored, that truck that we're carrying around with all that excess fat, and we can use that as energy. And Unimate Fuel really helps to boost this. Vậy thì khi mà chúng ta nói đến cái việc là 4-4-12, cái chế độ nhịn ăn gián đoạn này, đó là cái khi chúng ta cho cơ thể của chúng ta một cái khoảng thời gian cần thiết ít nhất để nó có thể rơi vào cái trạng thái chuyển hóa linh hoạt, để nó có thể đốt chất béo, đúng không ạ? Giống như cái ví dụ lúc nãy tôi nói là một cái xe tải nó chở theo cái thùng chất béo ở đằng sau, thì cơ thể của chúng ta cũng như vậy. Cái quá trình 4-4-12 này nó giúp cho cơ thể của chúng ta truy cập vào cái nguồn chất béo dự trữ để lấy nó làm năng lượng, khiến cho chúng ta không bị tích mỡ, chúng ta không bị tồn đọng cái chất béo, và chúng ta không bị béo phì nữa. Và cái sản phẩm Unimate Fuel này thì nó là một cái công cụ vô cùng hoàn hảo để giúp chúng ta duy trì cái quy trình nhịn ăn gián đoạn này. And Unimate Fuel actually does this because not only does it contain that potent yerba mate extract, but it also is combined with these medium chain triglycerides. And these are also referred to as MCTs. Now, these types of fats actually come naturally sourced from coconut oil and really help to keep you in that fat burning zone, and it helps to keep your energy levels running. Và với cái sản phẩm Unimate Fuel này, cái điều tuyệt vời là nó không chỉ chứa những các cái cái chiết xuất yerba mate tinh khiết nữa, mà nó còn có chứa cái chuỗi triglyceride, chuỗi ngắn, tức là cái hay là còn gọi là MCT, tức là cái axit béo chuỗi ngắn. Và đây là những các cái loại axit béo mà rất là dễ hấp thụ. Cái axit béo chuỗi ngắn mà trong cái sản phẩm Unimate Fuel này nó được làm từ dầu dừa, để nó giúp cho cơ thể của chúng ta tăng năng lượng và củng cố cái tinh thần của chúng ta. So these medium chain triglycerides, the MCTs, actually provide that extra energy boost for the body's cellular energy requirements.
And this really helps you to stay in that fat burning zone. So while you take this, if you're in the fat burning zone, it also helps to keep you there. Và anh ấy con vừa mới nói rằng là cái chuỗi cái medium chain triglyceride, tức là gì ạ? MCT, cái chuỗi axit béo chất ngắn này, và nó có chứa ở trong cái sản phẩm Unimate này, nó khiến cho cơ thể của chúng ta gì ạ? Nó duy trì cái trạng thái fat burning zone, tức là trạng thái đốt mỡ để làm nhiên liệu. Và nếu như cơ thể của chúng ta đang ở trong cái trạng thái đấy rồi, thì cái axit béo chuỗi ngắn này nó sẽ giúp cho cơ thể của chúng ta sẽ luôn luôn duy trì ở cái trạng thái đó. Tức là gì ạ? Nếu cơ thể chúng ta chưa thì nó sẽ đưa cơ thể của chúng ta về cái trạng thái đó. Còn nếu cơ thể của chúng ta đang ở cái trạng thái đó thì nó sẽ giúp cơ thể của chúng ta duy trì ở cái trạng thái đó để gì ạ? Chúng ta liên tục có thể là gì ạ? Đốt chạy ở trong cái trạng thái gọi là fat burning zone, tức là đốt mỡ để làm nhiên liệu. Xin lỗi các bạn. And it's actually available in 2 delicious flavors. But I have to admit that my favorite flavor is probably the Unimate Fuel Salted Caramel. But I would suggest trying both if maybe you don't have that such a sweet tooth as I do. Okay. Cái sản phẩm này thì nó có 2 cái vị, và đấy là gì ạ? Một cái vị hoàn toàn tự nhiên của gì ạ? Unimate Fuel, một cái vị khác đấy là gì ạ? Caramel muối. Và đối với tôi thì tôi lại thích cái vị caramel muối này nhiều hơn. Tôi không biết là các bạn như thế nào, nhưng tôi thì tôi sẽ đề nghị rằng là các bạn sẽ sử dụng thử cả 2 cái vị này để tìm ra xem là các bạn thích cái vị nào hơn. But Unimate Fuel is also scientifically designed to aid in really activating your ability to burn fat. Và bản thân cái sản phẩm Unimate Fuel này nó cũng là một cái sản phẩm được thiết kế để gì ạ? Hỗ trợ cơ thể của chúng ta rơi vào cái trạng thái gì ạ? Đốt mỡ, fat burning zone một cách nhanh chóng và gì ạ? Hiệu quả hơn. And this is because, as I mentioned, Unimate Fuel contains these medium chain triglycerides that are known to be very quickly digested, and these are converted to energy and keep you energized for longer. Cái lý do mà cái sản phẩm này nó có cái tác dụng như vậy, bởi vì giống như là tôi đã mới chia sẻ đúng không ạ? Nó là cái chuỗi axit béo ngắn đúng không ạ? Xin lỗi, axit béo trung bình, medium chain triglyceride, và nó gì ạ? Nó là những các cái chuỗi axit béo mà dễ hấp thụ và dễ được hòa tan ở trong cơ thể của mình, và nó thúc đẩy cái quá trình ketone ở trong cơ thể, thúc đẩy cái ketone, cái mức ketone ở trong cơ thể của chúng ta. But the other great thing about Unimate Fuel is these MCTs are actually more rapidly absorbed from the gut. So they're more efficiently absorbed. And this actually helps to keep you energized for longer. So they're actually taken up faster than other types of fats, such as long chain triglycerides. Và một cái điều nữa đó là gì ạ? Vì cái triglyceride medium chain này là gì ạ? Chuỗi axit trung bình này nó còn dễ hòa tan, giống như tôi nói, dễ hòa tan, và nó dễ là gì ạ? Được tiêu hóa ở trong đường ruột nữa. Và vì cái việc nó dễ hòa tan, nó dễ tiêu hóa ở trong đường ruột, cho nên là gì ạ? Nó kích thích các cái chất béo dự trữ trong cơ thể của chúng ta, và chúng ta gì ạ? Có thể sử dụng những các cái chất béo dự trữ đấy để làm năng lượng được. And this rapid absorption and transportation to the liver to be utilized as energy actually helps to increase this diet-induced thermogenesis. So that's increasing our metabolic rates. And this actually helps because it doesn't contribute to weight gain because it's not deposited into fat tissue. Và vì những các cái sự dễ hòa tan cũng như là gì ạ? Kích thích cơ thể của chúng ta ở trong cái trạng thái gì ạ? Đốt chất béo như vậy, thì nó sản sinh ra rất là nhiều ketone, và khi mà chúng ta sử dụng, khi cơ thể của chúng ta có rất là nhiều ketone như vậy thì nó thiên về cái xu hướng là gì ạ? Đốt chất béo nhiều hơn. So this is why MCTs actually help to maintain this ketosis when in a fasted state. Và đó là cái lý do tại sao mà cái MCT này nó giúp cho chúng ta duy trì cái lượng ketone, và cơ thể của chúng ta luôn luôn ở trong một cái trạng thái có tên gọi là trạng thái ketosis. Và cái trạng thái ketosis này là cái trạng thái mà gì ạ? Chất béo ở trong cơ thể của chúng ta được đốt cháy để tạo ra năng lượng. So ketosis is this process where we have this production of ketones, and this is when fat is being burned for energy, and this promotes weight loss and improved cognitive functions. Và chúng ta biết rằng là
cái giống như là tôi vừa mới nói, ketosis nó là cái trạng thái gì ạ? Trạng thái khi mà ketone trong cơ thể của chúng ta được kích hoạt, và khi mà ketone của chúng ta trong cơ thể của chúng ta được kích hoạt và cơ thể của chúng ta luôn luôn ở trong cái trạng thái ketosis, thì đó là cái lúc gì ạ? Cơ thể của chúng ta sẽ sử dụng chất béo làm năng lượng, chúng ta sẽ không bị có cái chất béo dư thừa, chúng ta không bị mỡ dư thừa nữa, và chúng ta gì ạ? Sẽ được giảm cân. Và đồng thời với cái việc giảm cân đấy thì cái quá trình cái trạng thái ketosis nó cũng giúp cho cơ thể của chúng ta, cái não bộ của chúng ta gia tăng cái chức năng nhận thức, giúp chúng ta gì ạ? Có cái sự tập trung tốt hơn và gì ạ? Não bộ của chúng ta tỉnh táo hơn. And the MCTs in the Unimate fuel product actually help to keep you in this state of ketosis and producing these ketone bodies as a more optimal energy source for your body. Và khi mà giờ cái sản phẩm fuel này nó có chứa cái gì MCT giống như tôi nói đúng không ạ? Thì nó kích hoạt, nó giúp cho cơ thể của chúng ta luôn luôn gì ạ? Ở trong cái trạng thái ketosis, và nó sản sinh ra nhiều gì ạ? Ketone. Và khi cơ thể của chúng ta có nhiều ketone ở trong cái trạng thái ketosis thì đó là gì ạ? Khi mà cái sức khỏe chuyển hóa một cách nói chung của chúng ta gì ạ? Ở trong cái trạng thái tốt nhất, và cơ thể của chúng ta gì ạ? Sẽ được gọi là rơi vào cái quá trình đốt mỡ và gì ạ? Nó giảm cân một cách hoàn toàn tự nhiên. And they can be used as a more optimal energy source for the brain, heart, and the muscles. Và nó cũng gì ạ? Giúp duy trì cái sức khỏe của gì ạ? Não bộ này, tim mạch này, và gì ạ? Và cái muscle, tức là cái cơ bắp của chúng ta nữa. So not only are they an optimal energy source that helps you to have low insulin levels while also maintaining your cellular energy, they also play a role in regulating inflammation in your body. So Unimate fuel is actually the perfect supplement to help with that recovery after intense exercise. Và với cái việc là gì ạ? Có ketone như thế này thì cái cơ thể của chúng ta không chỉ là gì ạ? Nó ở trong cái trạng thái gọi là cân bằng chuyển hóa một cách linh hoạt nhất, mà nó còn gì ạ? Giúp cho chúng ta có thể sản sinh ra nhiều những các cái gì ạ? Giúp kháng viêm. Và khi cái cơ thể của chúng ta có thể rơi vào cái trạng thái có thể gì ạ? Có cái chức năng kháng viêm, thì nó giúp cho cái sức khỏe chuyển hóa một cách nói chung của chúng ta được duy trì ở cái trạng thái gọi là trạng thái tốt nhất. And I know that I use Unimate fuel after taking a daily run or before when I need that extra energy at the end of the day to really power through and continue with that exercise. Và đó là cái lý do tại sao mà tôi luôn luôn sử dụng cái sản phẩm Unimate Fuel sau khi mà tôi thực hiện một cái buổi tập thể dục, ví dụ như chạy đường dài hay là gì trước khi mà tôi tập thể dục. Bởi vì sao ạ? Nó giúp cho cái não bộ của tôi vừa mới tập trung, đồng thời gì ạ? Nó gia tăng cái sức bền của cái cơ thể của tôi được nữa. And when you're in this state of ketosis, the production of these ketones are also important in a range of issues that are related to our metabolic health, actually reducing our cravings for foods, supporting those healthy blood glucose levels, and supporting our healthy cholesterol levels. Và với cái việc là gì ạ? Cơ thể của chúng ta có sản sinh ra nhiều ketone, thì bên cạnh cái việc là cân bằng chuyển hóa thì nó có rất là nhiều những cái tác dụng khác đối với cơ thể của chúng ta. Ví dụ như là gì ạ? Chúng ta luôn luôn có cái cảm giác no, chúng ta bị giảm cái cảm giác thèm ăn này. Rồi chúng ta luôn luôn có một cái mức gì ạ? Triglyceride hoặc là gì ạ? Cái cholesterol một cách khỏe mạnh, rồi là cái đường huyết của chúng ta cũng khỏe mạnh nữa. And Unimate fuel really makes it easy and takes the guesswork out of providing what we need to eat to achieve these goals, and provides a solid foundation for building upon for our nutritional success. Và cái sản phẩm Unimate Fuel thì nó là một cái, có thể nói rằng là một cái công cụ vô cùng hoàn hảo để giúp cho cơ thể của chúng ta duy trì một cái trạng thái như vậy, hoặc là thúc đẩy cơ thể của chúng ta ở trong một cái trạng thái là gì, đạt được đến cái mục tiêu mà chúng ta mong muốn. And of course, with these powerful benefits that Unimate fuel really helps to support, there's also the powerful ability for it to increase our cognitive ability, because after all, the brain is the command center of the body. Chúng ta biết rằng là bên cạnh cái việc và những các cái tác dụng mà tôi vừa mới chia sẻ, thì Unimate Fuel nó còn có một cái tác dụng vô cùng rõ rệt đến với lại gì ạ? Cái chức năng nhận thức của não bộ. Chúng ta luôn biết rằng là não bộ nó giống như là
trung tâm chỉ huy của toàn bộ cơ thể. Cho nên là cái việc có một cái sức khỏe não bộ tốt, một cái não bộ tỉnh táo, nó là cái điều vô cùng là quan trọng. And as I mentioned at the start, really thinking at the top where our brain is really important for achieving those metabolic health goals. And we often forget to nurture our mental health and our mood to really support our metabolic health journey. Giống như là tôi đã chia sẻ với các bạn, trong một cái chặng đường để chúng ta xây dựng đạt đến cái mục tiêu cái sức khỏe chuyển hóa hoàn hảo, thì rất nhiều khi chúng ta quên rằng là một cái tâm trạng, một cái trạng thái tinh thần của não bộ nó cũng chiếm cái vai trò vô cùng quan trọng trong cái việc chúng ta xây dựng một cái mục tiêu sức khỏe chuyển hóa hoàn hảo. So this is really why Unimate Fuel is an amazing product, because it contains those healthy fats from coconut oil, which helps to promote that feeling of fullness and help to keep you in that fat burning zone. Và đó là lý do tại sao mà Unimate Fuel nó là một cái sản phẩm giống như tôi nói vô cùng hoàn hảo. Bởi vì gì ạ? Nó có cái axit chuỗi trung bình từ dừa, đúng không ạ? Nó khiến cho chúng ta luôn luôn ở cái trạng thái no, và nó kiểm soát cái cơ thể của chúng ta ở cái trạng thái fat burning zone, tức là đốt chất béo. But it also really helps to support those weight management efforts by reducing that stress around those constant cravings for simple carbohydrate foods. Và nó cũng hỗ trợ cho chúng ta trong cái quá trình quản lý cân nặng nữa. Bởi vì sao ạ? Bởi vì nó giúp cho chúng ta cái cảm giác no, cho nên là chúng ta sẽ không cảm thấy thèm tinh bột, không cảm thấy thèm đường, đúng không ạ? Và vì cái việc chúng ta có thể kiểm soát được những cái thứ đó thì chúng ta sẽ hỗ trợ, thì chúng ta sẽ kiểm soát cái cân nặng của chúng ta một cách hợp lý hơn. And of course, in the single serve pouches and the great flavors, it's really convenient and easy to use this product. Và bởi vì cái sản phẩm này thì nó được đóng gói theo cái dạng là dạng đóng gói nhỏ, đúng không ạ? Cho nên là nó vô cùng là thuận tiện, vô cùng là dễ dàng để chúng ta có thể sử dụng nó. But also, I'd like to mention that the Yerba Mate and Unimate Fuel is actually uniquely powerful because of this 5-step patented extraction process. Tôi cũng muốn một lần nữa nhấn mạnh với các bạn rằng là cái Yerba Mate, cái gọi là thành phần Yerba Mate ở trong cái sản phẩm Unimate Fuel này, nó là một cái sản phẩm vô cùng độc đáo của Unicity, bởi vì nó trải qua một cái công đoạn 5 bước hoàn hảo khi mà chúng tôi gọi là sản xuất cái sản phẩm này. And this process actually really helps to boost those chlorogenic acids that I talked about was so important in our metabolic health journey. Và cái quá trình này nó là một cái quá trình vô cùng hoàn hảo để giữ lại được nguyên những các cái lượng acid chlorogenic ở trong cái sản phẩm, mà giống như là lúc nãy tôi nói, những cái acid chlorogenic này được giữ lại nó sẽ vô cùng cần thiết cho một cái chất lượng sản phẩm hoàn hảo, để giúp cho cơ thể của chúng ta duy trì được cái khi mà chúng ta sử dụng cái sản phẩm này thì nó giúp cho cơ thể của chúng ta duy trì được cái sức khỏe chuyển hóa. And of course, it's locally grown and sourced by our great Unicity growers in South America. Và các bạn cũng biết rồi, đúng không ạ? Nó sẽ được Unicity tự trồng trọt và tự thu hái ở tại Nam Phi. So you actually know that you're going to get the highest quality Yerba Mate extract product from Unicity, and Unicity Fuel was really powered by this. Và các bạn biết rằng là cái sản phẩm Unimate Fuel thì nó chứa mate, đúng không ạ? Và cái mate này thì được Unicity tự trồng trọt và cái quy trình sản xuất của mình, cho nên nó đảm bảo một cái chất lượng tốt nhất và tinh khiết nhất. And this is why Unimate Fuel really works so well for you, and it's one of my favorite products here at Unicity, and it will really help you to achieve your metabolic health goals. Và đó là cái lý do tại sao mà Unimate Fuel trở thành một cái sản phẩm gọi là tôi phải nói rằng là vô cùng là hoàn hảo, vô cùng là tuyệt vời, và một trong những cái sản phẩm tôi yêu thích nhất ở tại Unicity này. Và nó giúp cho chúng ta duy trì, giúp cho chúng ta đạt được đến cái mục tiêu của sức khỏe chuyển hóa một cái cách tuyệt vời nhất và nhanh nhất. So you've got a bit to try with the 2 great flavors, but you can also try it cold, hot, or you can mix it in with other great Unicity products or your beverage of choice. I use Unimate Fuel and milk, which is probably a strange choice for some people.
Okay, yeah, I'm gonna learn it. Ở đây thì chúng ta biết rằng là Unimate Fuel nó có hai vị đúng không ạ? Một vị tự nhiên và một vị gì ạ? Một vị caramel muối. Và các bạn có rất là nhiều cái cách sử dụng khác nhau. Các bạn có thể sử dụng sản phẩm nóng, sử dụng sản phẩm gì ạ? Lạnh, hoặc là các bạn mix, tức là trộn cái sản phẩm này với một cái sản phẩm gì đó khác. Ví dụ như là anh Brand thì anh ấy nói rằng là anh ấy sử dụng cái sản phẩm này cùng với lại sữa tươi vì anh rất thích nó, và Mai Lan có nói là ok, thế thì ngày mai sẽ học anh ấy về để sử dụng pha cùng với sữa tươi xem là như thế nào. But Unimate Fuel is this great addition if you're having those feelings of low mood or decreased productivity, or you're feeling generally unmotivated. Unimate Fuel is a great way to really have that pick-me-up. It's this highly potent yerba mate extract combined with these healthy fats to really help you keep you going. Vậy thì về cơ bản chúng ta có thể hiểu rằng cái sản phẩm Unimate Fuel này nó giống như một cái sản phẩm mà anh nói là wake me up, có nghĩa là gì ạ? Giúp cho chúng ta gần như là tỉnh lại. Nếu như một cái ngày nào đó mà chúng ta cảm thấy chúng ta mệt mỏi, chúng ta ít năng lượng, hoặc là chúng ta cảm thấy gì ạ? Cơ thể của chúng ta không ở cái trạng thái tốt nhất, thì hãy sử dụng cái sản phẩm Unimate Fuel này giống như là một cái sản phẩm gì ạ? Để kích hoạt cái năng lượng của cơ thể của chúng ta. So it really helps you to maintain that endurance and that peak physical performance while having those cognitive and focused benefits. Và với cái sản phẩm này cùng với lại gì ạ? Cái chiết xuất từ yerba mate cũng như là gì ạ? Cái chuỗi axit béo trung bình, thì nó giúp cho cái sản phẩm này trở thành một cái sản phẩm gì ạ? Vô cùng hoàn hảo trong cái chặng đường mà chúng ta chinh phục cái mục tiêu sức khỏe và chuyển hóa hoàn hảo của chúng ta. So that combination of these two types of really important nutrient ingredients, so that those MCTs from that coconut oil and that yerba mate extract really make this product a great way to help you strive through your day. Và một lần nữa tôi muốn các bạn nhớ rằng là với cái sự kết hợp vô cùng hoàn hảo giữa chuỗi axit béo trung bình MCT đúng không ạ, cùng với lại chiết xuất của trà yerba mate, thì cái sản phẩm Unimate Fuel này nó giống như là một cái sản phẩm để kích hoạt những cái điều tốt nhất của bạn, nó khiến cho bạn có thể hoàn toàn tỏa sáng bất kỳ một lúc nào trong một ngày của bạn. So if you haven't had the opportunity to try it yet, I really strongly suggest that you do have a taste and really fall in love with it as much as I have myself. Và tôi đề nghị rằng tất cả chúng ta hãy sử dụng cả hai cái sản phẩm này với hai cái vị khác nhau để chúng ta có thể lựa chọn. Và tôi mong rằng là chúng ta sẽ thực sự yêu cái sản phẩm này, thích cái vị của sản phẩm này cũng như cái công dụng của sản phẩm này nhiều giống như là tôi vậy. And I really think this is another great product to really help you make life better and help you achieve those optimal metabolic health goals. So thank you for joining me tonight. It's been great to describe the importance and the great product that Unimate Fuel is. Và tôi thực sự nghĩ rằng cái sản phẩm Unimate Fuel này là một cái sản phẩm mà có thể make life better, có nghĩa là gì ạ? Giúp cho chúng ta có một cái cuộc sống tốt đẹp hơn, và nó giống như là một cái việc cái sản phẩm để giúp chúng ta kích hoạt được cái sức khỏe tối ưu nhất của chúng ta. Và tôi một lần nữa muốn cảm ơn tất cả các bạn đã cho phép tôi chia sẻ với các bạn cái thông tin về cái sản phẩm Unimate Fuel vô cùng tuyệt vời này vào cái buổi tối ngày hôm nay ạ. So thank you, Dr. Lucas Grant. Thank you very much. Thank you for having me. Và xin cảm ơn Mai Lan vừa mới nói, thay mặt cho tất cả chúng ta cảm ơn anh Lucas Grant đã cung cấp cho chúng ta những cái thông tin vô cùng là tuyệt vời về cái sản phẩm này. Và giống như anh ấy nói đúng không ạ, mong rằng chúng ta sẽ sử dụng cả hai cái vị của cái sản phẩm này và để xem rằng chúng ta sẽ thích cái vị nào hơn, và để chúng ta sẽ cùng tỏa sáng với lại Unimate Fuel đúng không ạ. Và nhân cái sự kiện ra mắt này thì chúng ta có nóng lòng muốn biết rằng là sản phẩm này sẽ có cái giá bán như thế nào, hoặc là Unicity sẽ có một cái chương trình khuyến mại như thế nào để ra mắt cái sản phẩm này không ạ? Và Mai Lan sẽ xin phép chia sẻ với chúng ta một cái thông tin, Mai Lan biết rằng nó cũng khá muộn rồi, một cái thông tin vô cùng ngắn với chúng ta về cái giá bán cũng như là gì ạ, cái chương trình khuyến mại ra mắt cùng với cái sản phẩm này ạ. Vâng, chúng ta có nhìn thấy ở trên màn hình đúng không ạ?
Chúng ta vừa mới được nghe tiến sĩ Lucas Grant chia sẻ về hai cái sản phẩm là gì ạ? Unimate Fuel và vị tự nhiên và Unimate Fuel Salted Caramel, đúng không ạ? Và chúng ta biết rằng là cái sản phẩm này nó là một cái sự kết hợp vô cùng độc đáo của cái trà yerba mate cùng với lại cái chất béo dễ hấp thụ từ dầu dừa, để nó giúp chúng ta có một cái khả năng chuyển hóa linh hoạt này, rồi giúp chúng ta cung cấp năng lượng cho cơ thể và cải thiện cái trạng thái tinh thần của chúng ta. Và những các cái lợi ích của Unimate Fuel thì chúng ta biết rất là rõ sau cái phần trình bày của tiến sĩ Grant rồi, đúng không ạ? Đấy là gì ạ? Nó có thể giúp chúng ta có cái cảm giác là gì, thư giãn này, rồi cải thiện cái chức năng nhận thức này, độ dẻo dai này, cái thúc đẩy cái quá trình sản xuất ketone tự nhiên trong cơ thể, đúng không ạ? Và để chúng ta có thể hiểu rõ thêm về cái công dụng của cái sản phẩm này thì Mai Lan sẽ muốn chúng ta cùng xem một cái đoạn video tóm gọn về cái công dụng của sản phẩm này, được không ạ? Các bạn phòng máy, các bạn có thể giúp Mai Lan mở cái video về cái sản phẩm tóm gọn về cái sản phẩm Unimate Fuel này, được không ạ? Our bodies have the extraordinary ability to adapt, survive, and thrive. In times of feast, our bodies learn to store fat so that in times of famine, we could rely on that fat for energy. Today, many of us live in a constant state of excess. Food is readily available, and the types of food we eat have changed, leading to a diet that is incorrectly balanced. This modern diet often creates an insulin surplus in the body, leading to a decline in the ability to use our stored fat as energy and a myriad of metabolic health problems. However, we can restore the body's natural ability to operate in a state of metabolic flexibility. That is, using both carbohydrate and stored fat for our energy needs. Designed to help you achieve and maintain metabolic flexibility by activating the body's natural ability to use stored fat for energy, Unicity supplements Unimate Fuel are formulated based on the most recent discoveries in nutritional biology to improve metabolic health. Unimate Fuel is a powerful yerba mate supplement designed to provide an energy boost for both body and mind. This delicious drink helps support the body's natural fat-burning ability by delivering a dose of energy-filled healthy fats and chlorogenic acids from Unicity's proprietary yerba mate extract. Chlorogenic acids are a family of polyphenol compounds that have important biological effects, including promoting improved mood, supporting healthy brain function, and elevating feelings of well-being. And that's not all. Unimate Fuel is a great tasting, super effective satiety aid that can be used as a morning pick-me-up, as a mix-in with a meal replacement, or as a snack in between meals. You know, for when help is needed to fend off nagging cravings. Because, let's be honest, sometimes you just need a little something until your next meal. Available in a single serving sachet, Unimate Fuel is convenient for an on-the-go lifestyle and perfect for sharing. 2 great ways to activate optimal health. Vâng, chúng ta vừa mới được xem một cái đoạn video tóm gọn rất là tuyệt vời về cái sản phẩm Unimate Fuel này, đúng không ạ? Và chúng ta cũng được biết rằng là cái chúng ta có thể sử dụng cái sản phẩm Fuel này vào những cái thời điểm như thế nào, đúng không ạ? Anh Graham cũng mới chia sẻ và trong cái đoạn video chúng ta cũng vừa được nghe, trước khi chúng ta tập luyện này, hoặc là mỗi sáng khi mà chúng ta cần tỉnh táo này, hoặc mỗi khi mà chúng ta cảm thấy rằng là chúng ta cần phải nạp năng lượng, chúng ta cảm thấy thèm ăn thì chúng ta có thể sử dụng nó thay cho một cái bữa phụ, hoặc là gì ạ, trước khi mà chúng ta thuyết trình. Ví dụ như đến bây giờ thì Mai Lan cũng đang có ở trong tay mình một cái gì ạ, một cái cốc Fuel để mà gì ạ, giúp cho Mai Lan có thể tập trung tỉnh táo để mà có thể hỗ trợ cho chúng ta cái phần chuyển ngữ này. Hoặc là mỗi khi mà não bộ của chúng ta cảm thấy mệt mỏi thì chúng ta cũng có thể sử dụng Unimate Fuel giống như là một cái nguồn năng lượng cho cái não bộ của chúng ta. Và chúng ta biết rằng là nó có hai cái sự lựa chọn, phải không ạ? Một cái vị tự nhiên thì chúng ta nhìn thấy màu xanh, một cái vị caramel muối thì nó sẽ là gì ạ? Có màu cam. Và giống như là anh Grant anh có nói thì anh thích cái vị caramel muối nhiều hơn. Mai Lan cùng với các bạn nhân viên của mình thử thì
phải thú thực rằng là cả hai vị này đều ngon và không biết là sẽ chọn cái vị nào hơn. Thế cho nên là quyết định rằng là mỗi ngày thì sẽ dùng 2 gói, đúng không ạ? Buổi sáng một gói vị này thì buổi chiều có thể dùng gói vị khác, đúng không ạ? Thái Lan khuyến khích rằng là chúng ta sẽ nên sử dụng cả hai cái vị này để chọn cho chúng ta một cái vị mà chúng ta yêu thích nhất. Và cái giá bán của cái sản phẩm này với những cái công dụng vô cùng tuyệt vời như vậy thì giá bán của sản phẩm dành cho các anh chị nhà phân phối sẽ có giá là 1.650.000 đồng với 36 PV. Vô cùng là tuyệt vời, đúng không ạ? Và giá bán dành cho khách hàng thân thiết thì sẽ là 1.980.000 đồng, khoảng gần 2 triệu. Và với các anh chị nhà phân phối thì chúng ta biết rằng là khi chúng ta mua hàng với, giống như là ông Christopher Kim chia sẻ, đúng không ạ? Chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng cái cơ hội này, cái sản phẩm này giống như một cái công cụ để chúng ta thúc đẩy thêm cái công việc kinh doanh của chúng ta. Và để hỗ trợ cho chúng ta trong cái quá trình đó thì Unicity nhân cái dịp ra mắt sản phẩm này thì có một cái chương trình khuyến mại vô cùng đặc biệt dành cho những anh chị khách hàng nào nhanh tay mua cái sản phẩm này. Đó là gì ạ? Chúng ta sẽ được tặng một cái sản phẩm quad nếu như chúng ta mua một cái đơn hàng bất kỳ có chứa 3 cái hộp Unimate Fuel này. Và các anh chị lưu ý rằng là gì ạ? Chỉ có trong cái giai đoạn từ 19 tháng 8, có nghĩa là ngay buổi sáng ngày mai cho đến hết ngày 22 tháng 8 thì chúng ta mới được nhận cái ưu đãi này thôi. Những anh chị nào mà mua sau cái giai đoạn này thì chúng ta sẽ không có cái ưu đãi đó. Lúc nãy thì chúng ta được nghe chia sẻ, đúng không ạ? Chúng ta có thể dùng fuel nóng này hoặc lạnh này hoặc là mix với một cái gì đó. Vậy thì cái mix mà Mai Lan với lại các bạn hay mix nhất đấy là gì ạ? Mix cùng với quad flex sau khi mà mình gì ạ? Tập luyện xong, phải không ạ? Và đây sẽ là một cái combo, một cái bộ vô cùng hoàn hảo để chúng ta gì ạ? Hỗ trợ cho cái sức khỏe chuyển hóa của chúng ta luôn ở trong cái trạng thái linh hoạt và chúng ta có thể gì ạ? Đốt rơi luôn luôn ở trong cái trạng thái là đốt chất béo, đúng không ạ? Và kèm với lại cái chương trình khuyến mại này thì nó sẽ có một số điều khoản điều kiện như thế này ạ. Mỗi một anh chị nhà phân phối thì chúng ta chỉ được đặt tối đa 2 đơn hàng khuyến mại. Có nghĩa là gì ạ? Chúng ta mỗi một mã số chúng ta chỉ được mua 2 đơn hàng thôi, chúng ta không được mua quá 2 đơn hàng. Và cái đơn hàng khuyến mại này của chúng ta giống như là anh Brand và Mai Lan có chia sẻ với chúng ta rằng Unicity khuyến khích chúng ta sử dụng cả hai vị sản phẩm để chúng ta biết rằng là chúng ta yêu thích cả hai cái vị này như thế nào. Cho nên là đơn hàng khuyến mại phải bao gồm đủ cả hai sản phẩm. Chúng ta không thể nào chọn một hoặc hết cái này hoặc hết cái kia. Chúng ta bắt buộc phải mua gì ạ? Cả hai sản phẩm, có thể là 2 cái vị tự nhiên hoặc là 2 cái vị caramel, tùy các bạn, nhưng mà chúng ta sẽ gì ạ? Phải mua đủ cả hai sản phẩm. Và chương trình khuyến mại này chỉ áp dụng cho các anh chị nhà phân phối mua hàng tại văn phòng Hà Nội hoặc Hồ Chí Minh, không được áp dụng cho email hay là điện thoại hay là gì ạ? Online ạ. Bởi vì sao ạ? Bởi vì cái số lượng khuyến mại chỉ có hạn với 800 hộp quad flex mà thôi. Vậy thì trong 4 ngày sắp tới chúng tôi chỉ có 800 hộp quad flex để tặng các anh chị cho mỗi một cái đơn hàng có chứa 3 cái sản phẩm fuel này. Và nếu như anh chị nào mà chúng ta không nhanh chân chúng ta mua kịp thì chúng tôi rất tiếc rằng chúng tôi sẽ không còn cái sản phẩm quad flex để tặng các anh chị nữa. Và vì thế cho nên là Mai Lan muốn nói rằng là ngay buổi sáng ngày mai thì chúng ta hãy đến văn phòng Hà Nội hoặc Hồ Chí Minh để chúng ta gì ạ? Đặt mua hàng. Và cái đơn hàng sẽ được nhân viên của Unicity ưu tiên rằng là gì ạ? Đơn hàng nào nộp trước, đơn hàng nào đến trước thì sẽ được gì ạ? Ưu tiên trước, đúng không ạ? Và một lần nữa thì Mai Lan mong muốn rằng tất cả chúng ta hãy sử dụng những cái thông tin này, hãy sử dụng Unimate Fuel để giúp cho cơ thể của chúng ta có một cái trạng thái gì ạ? Chuyển hóa linh hoạt và giúp chúng ta gì ạ? Cùng make life better, đúng không ạ? Cảm ơn tất cả các anh chị rất là nhiều. Buổi tối ngày hôm nay đã dành thời gian để lắng nghe cái chương trình này cùng với lại Unicity, đã cùng với lại Unicity được biết đến một cái sản phẩm vô cùng quyền năng để giúp cho chúng ta có thể make life better. Thay mặt cho đội ngũ làm chương trình, thay mặt cho Unicity, chúc tất cả các anh chị sẽ có một cái giấc ngủ ngon và hẹn gặp lại các anh chị ở tại Hà Nội, Hồ Chí Minh buổi sáng ngày mai với cái chương trình khuyến mại của Unicity ạ. Xin chúc tất cả các anh chị một buổi tối ngon giấc, chúc cho chúng ta cùng với gia đình của chúng ta một cái buổi tối thật là tuyệt vời ạ. Và cảm ơn tất cả các anh chị đã tham dự cái chương trình này cùng với Unicity. Xin cảm ơn tất cả các anh chị rất là nhiều ạ.
Every person and community on Earth is connected to a remarkable network of stories. The stories we create and those we choose to be a part of define who we are and what we stand for. Our stories remind us where we came from. They guide our everyday decisions, and they help us chart a meaningful, rewarding course into the future. The best stories also connect us to something bigger than ourselves. At Unicity, we believe our story has the power and potential to touch hearts, transform lives, and ultimately change the world. It started more than 30 years ago with a single, groundbreaking product that eventually earned its place as the first of its kind in the physician's desk reference. Combined with a bold plan to make that product available to millions of people around the world. From those humble beginnings, the Unicity story quickly grew into a thriving global community of capable leaders, experienced scientists, and ambitious entrepreneurs, all working together to accomplish one mission: make life better for every person who connects with our people or uses our products. Today, the Unicity story embraces that mission in countless ways, with a growing family of more than 400 products that apply the latest nutrition research to transform health for millions of people all over the world. More than 750 employees working in 30 offices to support our business across 60 countries around the world, alongside a thriving network of aspiring entrepreneurs and independent business owners who use Unicity as a tool to achieve new levels of health and financial wellness, all with an unrivaled commitment to improving people's lives and making a meaningful difference. It's a story we can all be proud of, but it's also just the beginning. Because every day we accelerate and expand our efforts to turn scientific discoveries into innovative new products, so we can improve people's health and quality of life in ways we never imagined. Every day, we find new people who eagerly embrace Unicity's unique approach to wellness and then turn that enthusiasm into better lives for themselves and their families. And every day, we search for more meaningful ways to make a tangible, positive difference in people's lives. Through small, individual efforts and bold, company-wide initiatives. But the most exciting and inspiring part of the Unicity story, we get to write the next chapter together. In a world where the possibilities are only limited by our capacity to dream big, work hard, and make a difference together. And where hundreds of health challenges are waiting for new solutions. The Korean government has declared a war on sugar. Experts say the focus on low fat often hid the fact that sweet stuff was being added to packaged food. New data suggests the unhealthy
habits of young Australians are increasingly adding to the nation's growing waistline. So what role will you play in the next chapter of the Unicity story? And how will that connection change and improve the story you're creating for your own life? There is only one way to find out. Together, we will discover new possibilities, and we will change and improve millions of lives. Every person and community on Earth is connected to a remarkable network of stories. The stories we create and those we choose to be a part of define who we are and what we stand for. Our stories remind us where we came from. They guide our everyday decisions, and they help us chart a meaningful, rewarding course into the future. The best stories also connect us to something bigger than ourselves. At Unicity, we believe our story has the power and potential to touch hearts, transform lives, and ultimately change the world. It started more than 30 years ago with a single, groundbreaking product that eventually earned its place as the first of its kind in the physician's desk reference. Combined with a bold plan to make that product available to millions of people around the world. From those humble beginnings, the Unicity story quickly grew into a thriving global community of capable leaders, experienced scientists, and ambitious entrepreneurs, all working together to accomplish one mission: make life better for every person who connects with our people or uses our products. Today, the Unicity story embraces that mission in countless ways, with a growing family of more than 400 products that apply the latest nutrition research to transform health for millions of people all over the world. More than 750 employees working in 30 offices to support our business across 60 countries around the world, alongside a thriving network of aspiring entrepreneurs and independent business owners who use Unicity as a tool to achieve new levels of health and financial wellness, all with an unrivaled commitment to improving people's lives and making a meaningful difference. It's a story we can all be proud of, but it's also just the beginning. Because every day, we accelerate and expand our efforts to turn scientific discoveries into innovative new products, so we can improve people's health and quality of life in ways we never imagined. Every day, we find new people who eagerly embrace Unicity's unique approach to wellness, and then turn that enthusiasm into better lives for themselves and their families. And every day, we search for more meaningful ways to make a tangible, positive difference in people's lives. Through small, individual efforts and bold, company-wide initiatives. But the most exciting and inspiring part of the Unicity story, we get to write the next chapter together. In a world where the possibilities are only limited by our capacity to dream big, work hard, and make a difference together.
and where hundreds of health challenges are waiting for new solutions. The Korean government has declared a war on sugar. Experts say the focus on low fat often hid the fact that sweet stuff was being added to packaged food. New data suggests the unhealthy habits of young Australians are increasingly adding to the nation's growing waistline. So what role will you play in the next chapter of the Unicity story? And how will that connection change and improve the story you're creating for your own life? There is only one way to find out. Together, we will discover new possibilities, and we will change and improve millions of lives.